buổi tối hôm nay khi đến với phòng Zoom này thì các bác anh chị cũng đã biết chủ đề của tối hôm nay là gì ạ? Nghệ thuật giao tiếp để thành công, đúng không ạ? Vâng ạ. Người chia sẻ của tối hôm nay của chúng ta thì đó là một giảng viên của đại học, một chuyên gia, một doanh nhân rất thành công. Thầy là một người có thâm niên trên 35 năm của Đại học Sài Gòn ạ. Thầy chuyên ngành là IT, là một người đi đầu về công nghệ thông tin của Việt Nam. Anh cũng rất là vui và thầy đã đào tạo cho rất nhiều sinh viên, cán bộ, cá nhân các ngành mà cần đến công nghệ thông tin. Thầy có rất là nhiều kinh nghiệm trong việc giao tiếp. Có ba gì ạ? Vì thầy đã tiếp xúc với rất nhiều người từ ở trong xã hội mình, từ các cái ngành nghề khác nhau, rồi thầy đã tiếp xúc với các chuyên gia nước ngoài nữa. Và ngày hôm nay thì thầy sẽ chia sẻ với các bác anh chị ở trong lớp chúng mình là cái nghệ thuật giao tiếp để thành công, giúp các bác anh chị tự tin hơn trong quá trình giao tiếp, trao quà, huấn luyện, kết nối các thành viên trong cộng đồng của chúng ta, đúng không ạ? Và cũng không để các bác anh chị chờ lâu hơn nữa thì chúng ta thả thật nhiều trái tim đỏ rực lên màn hình, vỗ tay thật lớn để chào đón thầy Nguyễn Đăng Quang. Xin mời đi đây. Thầy xin chào đón thầy Nguyễn Đăng Quang ạ. Thầy đã đến với phòng Zoom của chúng ta ngày tối hôm nay ạ. Bây giờ xin được nhường lời cho thầy ạ. Xin chào tất cả mọi người ạ. Mọi người có thấy và có nghe tôi nói không? Nếu mà nghe và thấy xin comment ok ạ. Rồi, lời đầu tiên điều đầu tiên là cảm ơn MC có lời giới thiệu thật là tuyệt vời, phải nói là trên cao tuyệt vời. Cảm ơn DJ Trần Xuân tràn đầy năng lượng và bộ phận kỹ thuật đã cho đi thời gian và chuẩn bị buổi Zoom rất là tuyệt vời. Rồi, Quang Ninh Tương Nhật học hỏi suốt đời của hơn có lẽ như vậy là trên 150 anh chị đã khắp mọi miền đất nước có mặt trong buổi Zoom hôm nay để cùng nghiên cứu và phát hiện điều mới để chúng ta chuẩn bị cho bước đột phá cho sự nghiệp của mình trong năm 2022 này. Bản thân tôi cũng có cơ hội học hỏi rất nhiều, hoàn thiện bản thân mình về kiến thức mới, đặc biệt là kiến thức chăm sóc sức khỏe chủ động. Tôi học rất nhiều trong thời gian vừa qua. Để bắt đầu cái buổi Zoom chúng ta nó năng lượng hơn, chúng ta nên chào nhau. Hai là chào chúng ta comment số 2 vào nhé. Comment số 2 để chúng ta chào với nhau. Bây giờ chúng ta chào nhau ha. Rồi. Xin cảm ơn quý anh chị. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị, chúng ta đã comment rất nhiều số 2 để chúng ta chào nhau, đúng không nào? Tuy nhiên chúng ta cũng chưa biết mình ở đâu, cho nên là quý anh chị là làm ơn làm tiếp nữa. Chúng ta comment theo cái mẫu thế này, cái nơi mình ở và cái số tuổi của mình. Ví dụ mình ở Bình Dương, mình 40 tuổi thì mình ghi Bình Dương 40 tuổi. Rồi, xin mời các anh chị bắt đầu comment nhé. Để tôi cũng biết là coi hiện nay trên 151 người đang có mặt trong phòng Zoom này thì cái số lượng anh chị mà trên 40 là khoảng bao nhiêu, 50 là khoảng bao nhiêu? Trung niên. Rồi, cảm ơn anh chị. Rồi, Sài Gòn 48, Vũng Tàu cũng có, Bình Dương có, Trà Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Gia Lai, Long An, Ninh Bình, Nghệ An, Hậu Giang, Bắc Giang, Hà Tĩnh, wow, An Giang. Như vậy là coi như là tàn quá rồi. Như vậy là cũng cảm ơn. Trong cái rủi nó có cái may, đúng không trong cái rủi Covid này chúng ta nó tạo điều kiện chúng ta sống chậm đi, và chúng ta dành thời gian đó thay vì chúng ta vui chơi, chúng ta lại vào Zoom này. Cô nghĩ là chắc phải có một lý do nào đó, đúng không để mà chúng ta có thể gặp mặt nhau. Đây cũng là cái duyên. Xin cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Rồi, Ninh Bình có, hầu như là tỉnh nào cũng có, Phú Thọ có luôn, Hậu Giang có lẽ bao nhiêu tỉnh Việt Nam chắc có hết Rồi, bây giờ tới phần tôi xin phép tự giới thiệu về mình nhé. Rồi, tôi xin phép tự mình. Tôi là tên đầy đủ là Nguyễn Đăng Quang, Quang không có dê nhá. 10 người thì 9 người là làm tên tôi là Quang có dê đấy. Tôi là thạc sĩ ngành giáo dục và chuyên ngành công nghệ thông tin nữa. Tôi nguyên là giảng viên Đại học Sài Gòn ngành IT. Tôi quê tại An Giang nhưng mà sinh tại Campuchia. Có nghĩa là 40 năm trước tôi không biết tiếng Việt. Tiếng Việt tôi là ngoại ngữ 1. Chính vì vậy nên có nhiều cái lý thú lắm. Những buổi chia sẻ tới tôi sẽ tiết lộ một vài cái bí mật về bản thân mình. Hôm nay thì quý anh chị thấy cái hình con khỉ phải không?
có nghĩa là tôi cầm tin là Bính Thân, mà con khỉ thì hay tò mò lắm, bắt chước lắm, phải không? Bậy mọ đủ thứ hết, cho nên là tôi lục lọi hết á. Tôi có điều là tôi không bắt chước điều sai thôi. Tôi học hỏi rất nhiều, đọc sách rất nhiều, gặp gỡ rất nhiều với mục đích là mình hoàn thiện bản thân mình thôi. Rồi đây là hình ảnh sinh viên chuyên ngành công nghệ thông tin năm 2000 cái khóa này là khoảng 2005. Các bạn này ra trường này đang đi giảng dạy ngành công nghệ thông tin. Rồi cái sở thích của tôi là đọc sách, và đọc sách về phát triển bản thân. Hồi xưa nó gọi là sách học làm người đó, tức là năm 16, 17 tuổi tôi đã mê đọc sách đó rồi. Còn bây giờ tôi lại mê đọc sách về vấn đề mà phát triển bản thân, digital marketing. Và tôi chơi đàn guitar rất giỏi ha. Từ năm 72 cho đến 76 á. Và đặc biệt là tôi thích khiêu vũ, mà tôi có thời gian tôi đào tạo khiêu vũ trên ngàn người trên phố này năm 1987. Và tôi cũng thích rất nghe nhạc và xem phim, đặc biệt nghe nhạc. Cái đó là cái sở thích của tôi. Ngoài ra tôi cũng rất là vận động dữ lắm. Tức là năm 18 tuổi tôi là huấn luyện viên võ đường, một cái võ đường rất là lớn, và hiện nay võ đường nó dời qua Úc rồi. Thầy tôi qua Úc rồi, và tôi chơi cầu lông bóng bàn rất là tốt. Tôi là đội tuyển bóng bàn thành phố Hồ Chí Minh, và tôi đã từng vô địch cầu lông của trường năm 1990. Nói chung là lĩnh vực nào là mình cũng vận động. Thời trẻ là mình cực kỳ năng động, lăn lộn dữ lắm. Và trong thời gian hơn 20 năm vừa qua là tôi chuyên sâu về đào tạo và tư vấn thiết kế PowerPoint chuyên nghiệp, tức là thiết kế slide để thuyết trình, đào tạo, bán hàng, vân vân. Tôi là lĩnh vực đó cũng trên 20 năm. Và để làm việc đó thì tôi vừa qua tôi có đào tạo cho giảng viên câu lạc bộ doanh nhân Hà Lan Việt Nam năm 2020. Để trong quá trình mà học tập rèn luyện đó thì tôi được là đối tác của tập đoàn Intel Education. Họ đào tạo tôi theo dạng là trainer để tôi đi đào tạo lại cho vài chục ngàn người. Quý vị biết là Intel là tập đoàn cực kỳ lớn, một tập đoàn lớn nhất của Mỹ. Trong máy tính chúng ta mấy năm trước là đều có một chiếc Intel hết, gọi Intel Inside đó. Rồi tôi năm 2001 khi tôi lấy xong thạc sĩ là tôi cùng bạn mở trường đào tạo lập trình viên, đó là trường Info School, và tôi làm hiệu trưởng. Năm 8 tôi làm giám đốc trung tâm học Thạch Tứ Bàn do sự mời của thầy Hùng là hiệu trưởng của trường. Lúc ấy về. Trong quá trình đào tạo tại Đại học Sài Gòn thì tôi có tham gia dự án rất là lớn của trung học cơ sở của Bộ Giáo dục Đào tạo để đào tạo cho trên 200 chuyên viên sở dục của các tỉnh miền Nam năm 2005 về Internet và PowerPoint. Ngoài ra thì từ 2002 cho đến 2007 khi tôi về hưu thì tôi tham gia đào tạo trên như vậy là 20.000 cán bộ quản lý, tức là hiệu trưởng, hiệu phó đó, giáo viên các cấp từ mầm non cho đến đại học về chuyên ngành là ICT in Education, mà dịch theo tiếng Việt gọi là ứng dụng công nghệ thông tin và truyền thông trong giáo dục và đào tạo. Đó chuyên đề rất lớn của thế giới đó. Vừa rồi 2018 thì được anh Thắng là giám đốc trung tâm đào tạo Master mời tôi về đào tạo cho bác sĩ và chuyên viên Master để làm công tác phòng dịch, tuyên truyền phòng dịch. Các bác sĩ đây phải điều trị mà chuyên môn tuyên truyền phòng dịch thôi. Vừa rồi thì tôi cũng là giám đốc kinh doanh của công ty Rio Clean chuyên về nước tẩy rửa sạch đa năng, và giám đốc kinh doanh của Fitness Yến Sào Đông Quận Thảo. Và tôi cũng là thành viên của Hiệp hội Doanh nghiệp của Mỹ tại Việt Nam, hiệp đã kết nối toàn cầu ở chapter Sài Gòn. Đây là một số hình ảnh tôi tham dự trong sinh hoạt đó. Và hiện nay tôi là thành viên câu lạc bộ doanh nhân SIB, là bộ doanh nhân Thụy Điển Việt Nam của phòng công nghiệp VCI Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị đã theo dõi. Rồi, hôm nay thì cái chủ đề chúng ta nghiên cứu là chủ đề cũng rất là hot ở trong xã hội, đó là nghệ thuật giao tiếp để thành công. Rồi, với chủ đề này thì tôi cũng muốn biết với cách là người chia sẻ, người cùng nghiên cứu, tôi cũng muốn biết là quý anh chị kỳ vọng cái gì. Mình biết cái chủ đề rồi đúng không? Tức là trong đầu mình cũng phải có lý do mình tham dự đúng không? Mình tham dự cái này với lý do là gì? Tức là mình mong muốn điều gì? Anh chị có thể là chat vào ô chat á. Rồi. Quý anh chị cứ chat cho cái vì sao mà chúng ta tham gia cái này. Tức là mình mong đợi sau khi dự xong là mình biết cái gì. Tức là có gì điều đó nó trong thầm kín trong mình, hay là một cái nhu cầu gì đó của mình. Rồi, rất cảm ơn chị. Rồi
Quý anh chị cứ tương tác đi ạ. Rồi mong anh chị là kỳ vọng rằng mình biết cái này để mình thành công. Rồi rất cảm ơn là Hiếu Tô Thị. Rồi vâng vâng, rồi cảm ơn ạ. Rồi kỹ năng giao tiếp tốt hơn để thu hút nhiều người cùng đồng hành. Rất hay, tuyệt vời. Được học hỏi và phát triển, Cường Hiện Ý Xuân. Rồi vâng vâng, rất cảm ơn ạ. Rồi biết cách giao tiếp tốt hơn và bạn Nguyễn Thị Dương Hương Giang kỹ năng giao tiếp tốt là bạn Hoàng Dung Rồi rất cảm ơn. Có thể là thời gian mình không nhiều, tôi đọc một vài thông tin mà mấy anh chị đã tương tác. Quý vị cứ tương tác đi, mình khi trong quá trình mình nghe đó mà mình tương tác hay là mình ghi trong sổ đó, tức là mình nhớ lâu hơn. Và 5-10 năm sau mình phát hiện tại sao lúc đó mình viết được hay vậy. Tức là mình viết cái này không nhất thiết phải những cái điều tôi nói, mà tự nhiên cái điều tôi nói nó gợi ý cho các anh chị ở trong đầu cái điều gì đó, các anh chị ghi lại cái thời điểm đó là thời điểm bắt đầu, đó là số phận mình bắt đầu thay đổi. Rồi rất cảm ơn quý anh chị. Buổi chia sẻ này dành cho ai? Thứ nhất là dành cho huấn luyện viên sức khỏe dinh dưỡng, những người có nhu cầu nâng cao kiến thức của mình, kỹ năng phát triển bản thân, nâng cao cái giá trị mình cho cộng đồng. Và những người anh chị muốn giao lưu kết nối, giao lưu kết nối là rất là quan trọng, đúng không? Để học hỏi điều mới, khám phá mới và trải nghiệm mới. Những anh chị có tinh thần cho đi, muốn giúp đỡ nhiều người, bởi vì mình muốn cho đi thì mình phải có kiến thức về phát triển bản thân, mình phải biết mình phải tạo động lực cho người khác, mình biết kết nối, mình biết dẫn dắt người khác. Đây là một chủ đề mà chúng ta cũng nên biết, rồi chúng ta cùng nghiên cứu. Và cái buổi chia sẻ này, hay nói khác đi là kết thúc cái buổi hôm nay thì quý anh chị sẽ xác định được cái tầm quan trọng của giao tiếp. Tại sao là giao tiếp nó quan trọng? Tôi sẽ nhấn mạnh cái chủ đề này. Cái thứ hai là sau khi kết thúc xong, tự nhiên con người chúng ta nó tràn đầy năng lượng, tích cực, giống như cô DC Trần Xuân vậy đó, tràn đầy năng lượng, đúng không? Mình thêm động lực, mình cải thiện cái kỹ năng giao tiếp của mình hiệu quả hơn để mang lại hạnh phúc thì thành công cho nhiều người. Bởi vì người thành công là người mang lại, giúp đỡ nhiều người khác thành công. Rồi thứ hai, kết thúc cái này thì quý anh chị sẽ vận dụng được một số thủ thuật, đúng không? Một số, có rất nhiều. Đêm nay tôi sẽ giới thiệu một số thủ thuật thôi, chứ mình không có nhiều thời gian để mình nâng cao cái hiệu quả giao tiếp. Rồi trong quá trình giao tiếp, một lời nói, một cái cử chỉ, đúng không? Quý vị biết trong đời sống rồi, nó có thể mang lại ấn tượng đẹp, một sự tin cậy, một cảm xúc tích cực, nhưng mà đồng thời nó cũng có thể làm mất lòng nhau, đúng không nào? Nó có thể làm tổn thương, làm tổn hại đến sức khỏe, khả năng hoạt động của những người mà mình gặp gỡ. Như vậy là giao tiếp là con dao hai lưỡi. Lời nói của mình, cái cử chỉ hành động của mình có khi là một điều ích lợi, nhưng mà đồng thời có khi là một điều rất là nguy hiểm. Ông bà ta thường nói rằng là học ăn, học nói, học gói, học mở, có nghĩa là phải học những điều thật là cơ bản trong cuộc sống. Mà trong cuộc sống chúng ta, giao tiếp là rất là cơ bản, đúng không? Đã bao lần chúng ta thấy rằng này, mình có suy nghĩ là mình ăn nói về có đúng không? Đúng không? Lời nói của mình có gây tổn thương, hiểu lầm hay không? Trong mối quan hệ cặp đôi, có khi là mình nói một cái để mình bắt đầu mình có một cái số phận mới, hoặc là chia tay, hoặc là kết hợp, đúng không? Rồi mình đã hiểu người khác chưa? Ở trong gia đình mình hiểu nhau chưa? Nói về con người 10-20 năm sau chưa hiểu đó. Qua lời nói thái độ của mình bạn bè đồng đội có tin cậy mình hay không? Trong cuộc sống mà không tin cậy khó mà hợp tác lắm. Rồi chúng ta có thêm động lực hay là bỏ cuộc? Vì vậy giao tiếp chúng ta cần nghiên cứu một cách nghiêm túc, đúng không? Cuộc sống chúng ta ngày càng tốt đẹp hơn. Như vậy chúng ta sẽ nghiên cứu 4 chủ đề sau đây để cho giao tiếp nó giúp cho mình thành công hơn. Thứ nhất là khái niệm về giao tiếp. Cái thứ hai là tại sao giao tiếp là rất quan trọng trong cuộc sống. Cái thứ ba, các hình thức. Và cuối cùng là một số nguyên tắc, thủ thuật giao tiếp để thành công. Bây giờ quý anh chị đã sẵn sàng chưa nếu sẵn sàng thì comment SS để chúng ta bắt đầu nghiên cứu nhé. Xin mời các anh chị bắt đầu sẵn sàng. Các anh chị có thể ghi chép, các anh chị có thể thu âm hay một cách nào đó mà để là trong cái thời gian có 1 tiếng rưỡi này thôi, nó mang lại ích lợi cho mình. Bởi vì mình đã ngồi trong Zoom này rồi, thời gian này là thời gian quý báu của mình, phải đạt được cái điều gì đó nó giúp cho mình phát triển cuộc sống lên, đúng không nào? Ở đây chúng ta cùng nghiên cứu và cùng chia sẻ, cùng giao lưu và cùng tương tác. Rồi rất cảm ơn quý anh chị. Rồi chúng ta chuẩn bị nhé.
Rồi tôi xin bắt đầu. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tìm hiểu cái khái niệm giao tiếp, đúng không? Mình nói là nghệ thuật giao tiếp, nhưng mà giao tiếp là cái gì mới được chứ? Thực ra thì cái từ giao tiếp á, người ta có nhiều trường phái và định nghĩa khác nhau lắm. Ở đây là một số định nghĩa mà nó bài bản, định nghĩa ở trên Wikipedia, đúng không? Giao tiếp là cái hành động truyền tải một ý đồ, một ý của một người nào đó, một chủ thể tới một người nào đó. Chủ thể này có thể là một công ty, một nhóm hay là một người, tới một cái chủ thể khác. Chủ thể khác có thể là một người hay một nhóm người, đúng không nào? Thông qua sử dụng các dấu hiệu, các biểu tượng và các quy tắc mà hai bên cùng hiểu. Chúng ta lưu ý nha. Chúng ta lưu ý cái ý này nè. Chúng ta có ý tưởng, chúng ta muốn đưa ý tưởng này đến người khác thì chúng ta phải dùng cái dấu hiệu biểu tượng nào đó. Thí dụ đây là mà hai bên cùng hiểu nha. Thí dụ ta thấy cái hiệu này, ta biết là gì không? Stop là gì? Vì ta biết rồi thì ta mới hiểu được. Nhưng mà nếu ta không biết, trẻ em nó stop ta không biết. Rồi ký hiệu cái điện thoại gạch ngang là gì? Đúng không? Đây là một cái dấu hiệu ta truyền ở đâu đó, ta thấy cái dấu này ta biết tắt điện thoại. Rồi cái này là không hút thuốc, cái này đưa người chỗ người già qua đường, đây là đường hẹp, đây là đường trơn trượt, vân vân. Không? Cái đó cũng là giao tiếp đó. Không? Cái đó là, bởi vì giao tiếp là truyền tải mà, ta truyền tải thông tin, đúng không? Rồi thí dụ ở đây nè, đèn đỏ đèn xanh, đúng không? Giao thông, đúng không? Nếu mà người ở nông thôn, ở trong rừng chưa từng hề ra thành phố thì thấy đèn đỏ đèn xanh cứ chạy xuống, không biết, họ không có biết. Cho nên mình nãy mình nói đó, hai bên cùng hiểu. Cái người truyền và cái người nhận là hai bên cùng hiểu mới được. Rồi cái chữ này mình hiểu không? Mình đâu hiểu đâu. Ai viết cái chữ Ả Rập này mà gửi cho mình là thua, do là truyền thông không được, đúng không nè? Rồi cái hiệu này là cái gì? Nếu mình hiểu thì mình nói được. Còn cái người thì khoanh tay là cái gì? Nó có ý nghĩa hết, đúng không? Rồi mình đi các nơi công cộng mình thấy chữ ghi WC rồi vẽ hình nam nữ, nghĩa là gì? Mình phải biết thì mình mới hiểu. Có nghĩa là mình nói là hai bên cùng hiểu, là lý do đó. Rồi ví dụ tiếng Anh đi, ta viết một cái câu tiếng Anh mà mình không biết tiếng Anh mình cũng đâu có hiểu đâu. Cũng như là mình viết câu tiếng Việt, người nước ngoài cũng không hiểu. Cho nên là muốn truyền thông, muốn giao tiếp thì phải dùng ký hiệu nào đó. Có thể là cơ thể, đúng không? Có thể là chữ viết, có thể là hình ảnh, nhưng mà hai bên cùng hiểu mới được nha. Đó, cái đó định nghĩa rất là quan trọng. Định nghĩa nó rất quan trọng, nó dẫn đến cái chỗ mà chúng ta làm sao giao tiếp cho nó hiệu quả. Rồi cái này cũng vậy, đúng không? Rồi nó có một cái câu chuyện tôi sẽ chia sẻ sau. Rồi ví dụ ta thấy cái hiệu này là gì? Like, tức là ta khen tặng, ta khích lệ, để trên mạng nhiều, đúng không? Nhưng mà ở ngoài đời ta cũng hay dùng này, đúng không? Còn thấy cái này là gì? Tôi không hiểu gì hết, đúng không? Còn kia khoanh tay mà lưng lên chỗ khác, tức là người ta không đồng ý, đúng không nè? Rồi cái dấu hiệu này là nên làm và không nên làm. Và đôi khi á, ta gật đầu, phải không? Gật đầu là nguy hiểm nha. Cái nước Nepal và cái nước ở vùng mà châu Á mà giáp với chỗ Ấn Độ á, có một cái dân tộc á, gật đầu là từ chối, mà vậy là đồng ý. Tại sao vậy? Vì ông thầy tôi hồi đó năm 1995 á, ông đi thăm dự ở Nepal á, rồi người ta mang cái nước uống đó cho ông, cái ông gật đầu cái người ta đi luôn. Không hiểu tại sao gật đầu đi luôn. Sau này mới biết là gật đầu là từ chối. Thấy chưa? Như vậy thì một cái cử chỉ, nhưng mà bởi vì hai bên không hiểu ý nghĩa khác nhau là cũng không truyền thông được, đúng không? Cũng không giao tiếp được. Bây giờ thấy không? Rồi còn nữa, bây giờ trong quá trình giao tiếp thì nó có những thành phần sau đây, chúng ta lưu ý vì cái này nó rất quan trọng. Để chúng ta thấy những yếu tố tham gia, nó gồm có là cái người gửi, một cái người nào đó. Ví dụ bản thân mình phải có cái ý tưởng, đúng không? Trong đầu mình phải có cái ý tưởng gì đó mình muốn nói, mà mình nói cho người kia, người bên đây đúng không? Thì mình phải mã hóa cái ý tưởng này đi. Mã hóa là sao? Là mình sẽ dùng cái ngôn ngữ, một cái lời nói, hay một cái cử chỉ, hay là một cái hình ảnh, một cái icon nào đó, rồi mình gửi cái này nè cho cái người kia, đúng không? Còn gửi bằng cái gì á thì người ta gọi là kênh, đúng không? Mình có thể gửi bằng viết thư, mình có thể gửi bằng điện thoại, mình có thể gửi bằng gì? Ánh mắt, đúng không? Đôi khi người ta nói hai mắt nhìn nhau trào ba họng là vậy đó, tại nhìn nhau không là thấy vậy rồi. Mà cũng có khi là hai mắt nhìn nhau coi như là có thêm số phận mới, đúng không? Rồi cái người nhận đó, sau khi nhận chưa đủ đâu, phải giải mã
người nhận này phải dùng cái khóa mà mã khóa kia hai bên cùng hiểu nhau, giải mã thì mới hiểu. Mà sau khi hiểu xong rồi thì người này sẽ phản hồi lại cho người kia, gọi là feedback, đúng không? Chúng ta thấy không, một cái quá trình giao tiếp thì nó gồm những thành phần này nè. Đó, chúng ta thấy không, như vậy nó cũng phức tạp chứ ha. Đó, như vậy thì trong các yếu tố này chỉ cần có một yếu tố mà nó trục trặc là hai bên sẽ không hiểu nhau liền, đúng không? Ví dụ cái người này mã hóa mà cái chìa khóa giải mã thì anh này không có. Như nãy tôi nói đó, đưa ký hiệu, một cái ký hiệu bây giờ rất nhiều ký hiệu, hàng trăm ký hiệu trên mạng tôi cũng không biết đâu, tại tôi chưa từng biết. Như vậy tôi đọc thì tôi không hiểu, đúng không? Trên mạng xã hội mới tới trẻ đó, nó bấm gì đó, nó bấm tùm lum á, tôi đọc tôi không hiểu, nhưng mà nó hiểu. Tại vì cái lớp trẻ nó có một cái ngôn ngữ riêng mà trên điện thoại á, nó nhắn với nhau, nó viết rất là tắt. Ví dụ như Mỹ viết du, hay du viết chữ u, du đọc là du, đúng không? For thì nó viết số 4 chẳng hạn. Đó, cái đó là một cái là cách. Cho nên chỉ cần có một yếu tố mà nó thay đổi thì nó sẽ ảnh hưởng đến quá trình giao tiếp, tốt hoặc là xấu tùy theo. Rồi một cái định nghĩa khác nữa, giao tiếp là gì? Giao tiếp là sự tiếp xúc về tâm lý giữa người với người. Ở đây là xác định là giữa người với người thông qua cái gì? Ngôn ngữ. Mà ngôn ngữ thì có thể là lời, ngôn ngữ cũng có thể là ngôn ngữ hình thể, tức là cử chỉ đi bộ, đúng không? Nhiều khi hai người gặp nhau đâu có nói gì đâu, đưa về là xong rồi, đúng không? Đúng không? Có khi là nháy mắt một cái là chào rồi đó, đúng không nào? Như vậy thì người ta có thể giao tiếp nhau bằng rất là phong phú. Một cái nháy mắt, một cái cười một cái hiểu rồi, hai người tự nhiên cười nha, rồi không nói lời nào nhưng mà hiểu rất nhiều, đúng không nè? Rồi ngoài ra giao tiếp là gì? Đó là sự xác lập cái vận hành của mối quan hệ giữa người với người và yếu tố xã hội, thỏa mãn nhu cầu nào đó. Ví dụ như người ta truyền thông, ta tổ chức đào tạo, đúng không? Ta đào tạo cho một cái công ty, ta đào tạo rồi ta phải mục đích là tạo cho nhân viên là biết cách bán hàng. Đó, như vậy là ta xác lập để hướng dẫn cái đi bán hàng thế nào, truyền thông thế nào, đúng không? Đó cũng là một cái cách. Rồi như vậy ngoài ra chúng ta thấy giao tiếp xúc giữa người thông qua không được nói thì này gồm có giao và tiếp. Giao tiếp gồm có giao đi và tiếp nhận lại, nhớ nha, chứ không phải là một chiều đâu. Cho nên là chúng ta hãy lưu ý trong quá trình giao tiếp, phải chú ý cái feedback, tức là cái phản hồi của người kia, để chúng ta phải đoán được, chúng ta mới hiểu được cái điều gì đó tùy theo mục đích của mình, đúng không? Rồi ở trong trước kia đó, trong thời gian trước á, người ta còn có dùng semaphore. Semaphore đây là năm 1792 chính phủ Pháp á, cái công sáng tạo cái này của bên Pháp nha. Họ mới phát chế ra cái cờ, đúng không? Thời đó đâu phải như bây giờ đâu, chưa có điện thoại mà, đúng không? Năm 1790 mấy chưa có điện thoại, cho nên bây giờ quân đội Pháp nó lập cái mấy trăm cái trạm trên cao thế này, và có người cầm cờ, một người cầm cờ và một người ghi chép, bắt đầu truyền tin. Thì cách xa khoảng 10 dặm có một cái đặt ống nhòm, rồi tối ngày mấy ông đó chỉ đặt ống nhòm nhìn thôi. Muốn truyền tin từ khắp nước Pháp thì nó có tới mấy trăm trạm như vậy đó, là semaphore này hay lắm nha. Semaphore thấy không? Như vậy thì khoảng cách 150 dặm là xa lắm, nó đặt ống nhòm mới thấy để cư đánh cờ. Như vậy mỗi chữ cờ nè, thấy không, là nó ý nghĩa nó. Thí dụ đây là chữ A, nếu như vậy là chữ A, mà nếu như vậy là chữ B, nếu như vậy là C, còn nếu như vậy là D. Quý vị thấy không? Như vậy thì cái người đánh tín hiệu này đó, đánh hiệu thì cái người kia cũng phải hiểu, đúng không? Hai bên hiểu. Đây là bộ ký tự của nó, đây là bộ mã hóa và bộ giải mã luôn. Rồi ví dụ người này đánh về nè, đó là gì? Người kia nhận sẽ thấy, đúng không? Rồi là gì? Là hello. Đúng không? Đây cũng là giao tiếp mà, đúng không? Cái thời đó ta giao tiếp từ xa, ta phải dùng một cái công cụ nào đó, đó là công cụ là gọi là semaphore. Trước năm 1975 tôi tham gia hướng đạo sinh đó, thì học cái này hay lắm. Đi chơi từ con đồi này kia đánh tín hiệu đó, tập đánh tín hiệu đó. Semaphore hiện nay nó vẫn còn dùng để người ta nói chuyện nhau. Hai anh bạn nam và nữ ở trong lớp phổ thông bắt đầu chú ý nhau gửi thư tình đâu có gửi thư tình được, nó bể sao? Lấy tờ giấy vẽ cái cờ kia, cầm cờ lên hiểu biết nói lại gì, đúng không? Ta thấy hay không? Rất là lý thú đó. Còn một cái loại khác nữa, người ta dùng trong ngành hàng hải nhiều lắm, và tôi hồi xưa cũng dùng này tít dùng cái còi đó mà. Đây là cái bộ mã mọt. 10 năm trước cái mã mọt này kết thúc rồi, sau khi có internet, sau khi có máy tính, đúng không, có kỹ thuật số thì hàng này nó mới chấm dứt. Nhưng mà hàng này
đóng góp rất to lớn trong vấn đề kinh tế và quân sự, đặc biệt hàng hải. Tàu gặp nạn trên biển á, người ta sẽ cầu cứu như thế nào? Ví dụ đây là đèn giao thông đúng không? Dễ rồi, đèn đỏ xanh đỏ thì người ta đánh tín hiệu. Ví dụ người ta dùng cái đèn, ta chớp ngắn là tít, chớp dài là te. Như nãy chúng ta thấy nè, ta thấy cái gì không? Chấm này không? Chấm gạch chỉ kết hợp nó ra bộ mã đúng không? Cho nên người ta dùng đèn á. Tại sao dùng đèn? Đi trong đêm rủi vào trong rừng mình bị lạc đúng không? Cái đèn nó bên Mỹ vẫn đào tạo vẫn còn. Rồi ta máy bay trực thăng bay trên trời đâu biết đâu, cầm cái đèn pin chớp ra SOS. Đó là gì? Hãy cứu tôi. Không, hãy cứu tôi. Họ thấy cái đèn chớp rồi, hoặc là tiếng còi tít te, hoặc là cái người da đỏ. Cái này là từ người da đỏ họ đốt lửa đó. Họ đốt lửa xong rồi họ rải nước vô thì nó ra khói. Họ lấy cái áo ra che lại. Một cụm khói là tít, mà cụm khói dài là te. Như vậy thì người da đỏ cách nhau mấy chục cây số á, trên các ngọn núi á, họ truyền tin cho nhau để người mà da trắng là tấn công họ đó, họ truyền tin cái này người da đỏ, thấy không? Rất là hay đúng không? Và đi trên tàu, giả sử tàu đi lên dọc bờ biển mà sắp chìm thì sao? Thì người ta dùng lửa, dùng khói, ta đập ví dụ mà không có đèn nữa thì người ta lấy đập thân tàu củi ta đốt lên, vậy mà ở trong đất liền nhìn thấy, đưa tàu ra cứu cũng nhờ. Đây ta thấy không? Đây cũng là truyền tin, đây cũng là giao tiếp đúng không? Giao tiếp qua cái bộ mọt. Rồi nó có một câu chuyện rất là lý thú về vấn đề Edison. Anh chị nào biết Edison đó thì gõ vào ô chat chữ B được mà. Gõ chữ B là biết Edison không ạ? Edison biết rồi, gõ chữ B là biết rồi không? Chữ B. Rất cảm ơn, rất nhiều người biết Edison đúng không? Chúng ta biết Edison là cái người sáng tạo ra bóng đèn, nhưng mà chúng ta không biết câu chuyện ông này cũng rất giỏi mã mọt. Cái câu chuyện hồi xưa ông học trong ở trường á, ông giỏi mã mọt lắm, nhưng mà chị của anh ta đó, lên trên bảng á, làm bài không thuộc bài, ông mới lấy cái bút chì á, ông gõ cốc là anh truyền cái bài đó. Hai chị em á, nhận cây bà chị trời viết bài quá hay, nhưng mà xui cho ông Edison ngày hôm đó cái thanh tra đi dự là dân làm bưu điện. Ông ngồi xong nghe tiếng gõ cốc, rồi ông biết rồi, trong lớp này có một tay cực kỳ giỏi mã mọt, và cái chuyện nó đổ bể. Tuy là nó đổ bể vậy nhưng mà Edison cực kỳ nổi tiếng từ cái vấn đề đó. Ta thấy không? Mã mọt đi cắm trại rồi đó hay dùng lắm, mà trong đời thường cũng vậy đó. Mà có thiệt á, cách đây 3-4 năm trước tôi cũng dùng 2 mã mọt, tôi gửi cho cô bạn của mình á. Tôi gửi đó bằng cách là tôi viết tờ giấy, tôi chấm viết 1 2 3 4 đọc đâu ai biết được, không ai biết được, nhưng mà chỉ có người đó biết thôi. Chúng ta thấy không? Cái này điều rất là lý thú trong cuộc sống đúng không ạ? Bây giờ là nó không dùng xã hội thôi, nhưng mà trong cá nhân vẫn còn dùng đó. Rồi bây giờ chúng ta nhắc lại đúng không? Như vậy là một cái quá trình giao tiếp đó, nó gồm nhiều thành phần như vậy đúng không? Nó gồm nhiều phần thế này. Như vậy thì từ ý tưởng ta phải mã hóa gửi đi đúng không? Nhưng mà trong cuộc sống mình á, thì chúng ta sẽ thấy thế này, nó có cái trò chơi game đúng không? Tam sao thất bổn. Anh chị nào có chơi trò chơi tam sao thất bổn này rồi ta? Tam sao thất bổn đúng không? Cái người này chơi trò chơi rất là dài đúng không? Game á, người nói xong rồi quay nói đến người cuối cùng á, rồi biểu người đó lên diễn tả coi cái gì mà không được nói. Nhiều khi nói cũng được nhưng mà đâu có nhớ đâu, cái câu nó quá dài, cuối cùng người kia hiểu sai. Rất là vui, trò chơi vui, nhưng mà thực sự điều đó muốn nói trong vấn đề truyền thông là tam sao thất bổn. Mình nói nhưng mà cái người nghe đó không hiểu là bị nhiễu, tại ồn ào quá. Mình ở một cái chỗ mà ồn ào quá, nói đâu có nghe đâu, nói tiếng đực tiếng cái, rồi mình nghe người ta nói nghe không hết được, rồi cái người nhận không có giải mã được đúng không? Không hiểu được là không giải mã được, hoặc là hiểu sai cái ý người gửi. Cái này nó cũng nguy hiểm đúng không ạ? Rồi trong giao tiếp xã hội cũng vậy đúng không? Kênh truyền thông là hai người gặp nhau face to face, gặp mặt nhau nói chuyện nhau, vậy mà đôi khi còn không hiểu nói gì gián tiếp. Gián tiếp là sao? Cầm cái điện thoại lên bấm. Trời ơi, cái này cười ra nước mắt luôn. Chúng ta bấm mà không giấu. Đấy, quý anh chị có gặp trường hợp này chưa ta? Nhận tin ở trên Zalo, ở trên điện thoại mà chữ không giấu. Trời ơi, hiểu sai hết, hiểu tầm bậy luôn, hiểu tầm bậy tầm bạ luôn đúng không? Đó là sự thật á. Rồi truyền này có thể truyền bằng lời,
mà cái thông điệp là thiếu chất lượng. Thiếu chất lượng là không đầy đủ, thiếu tới thiếu lui, cái người kia không hiểu được, mà không hiểu được thì thua rồi. Rồi cái ngôn ngữ không lời, tôi đã nói rồi, người ta có thể là không dùng lời nhưng mà ta nháy mắt một cái ta bỏ đi, hoặc là ta thờ ơ, ta không nói gì cả, đúng không? Tức là ta dùng điệu bộ, nhưng mà đôi khi cái điệu bộ mình không cố ý nhưng mà người ta hiểu lầm. Nói hôm đó sao mày có thái độ tao vậy? Thái độ sao? Hôm đó tao thấy mày cái đầu mày lắc đầu đi. Đâu có đâu. Tức là cái thái độ của mình, cái cử chỉ mình gây hiểu lầm cho người bạn mình mà mình không có nói gì hết, mà chỉ cái điệu bộ thôi, vô tình, thấy không? Có không? Có. Trong giao tiếp mình lại gặp cái điều đó, rồi mình giải mã sai, đúng không? Rồi còn nữa, cái người nhận á, mình nói đường hiểu nẻo, có không à? Đó gọi là suy bụng ta mà ra bụng người, đúng không? Tức là suy diễn, người ta nói câu này nhưng mà cái câu này anh lại hiểu theo cái nghĩa khác và gây xích mích, gây hiểu lầm lẫn nhau, rất là đáng tiếc. Cái đó là giao tiếp không hiệu quả. Hồi nãy giờ tôi đang phân tích những cái thành phần, những yếu tố nó làm cho vấn đề giao tiếp chúng ta nó không như ý muốn, mà đó là sự thật ở trong cuộc sống mình, đúng không à? Rồi mà đây cũng là cái rào cản khiến cho cái người hiểu không đúng ý của người gửi, đúng không? Mình nói điều tốt là ta không tốt. Rồi ngoài ra nó còn cái này nữa, cái người gửi và người nghe có hiểu hay không nó tùy thuộc vào hai yếu tố. Thứ nhất là cái tâm, tức là cái bên trong mình, đúng không? Cái tâm mình có tốt không, ta gọi là tự tâm á, cái bên trong cái tấm lòng mình có tốt không. Cái thứ hai là cái kỹ năng giao tiếp, có biết giao tiếp không. Nhiều khi mình đâu có biết kỹ năng giao tiếp đâu, đúng không? Mình không học kỹ thì mình đi vô cái bàn mà của nước ngoài á, mình ngồi uống rượu, mình không biết cầm cái ly rượu ra sao, cả ly champagne cầm ra sao, cái nĩa để làm sao, cái muỗng để làm sao, vô tình mình để một cái liền ta tưởng là mình gác rồi. Cái người giúp việc á, server nó bưng cái dĩa mình đi, tại lúc đó người ta hiểu là gác như vậy là không ăn nữa, là nó bưng đi, mà té ra mình chưa ăn gì hết trơn, đúng không? Cái đó là gọi là kỹ năng giao tiếp. Như vậy thì nó có 4 trường hợp sau đây. Cái tâm tốt mà kỹ năng giao tiếp cũng tốt nữa thì chuyện gì xảy ra, đúng không? Chúng ta có 4 cái này, đúng không? Tâm tốt, kỹ năng giao tiếp tốt. Tâm tốt mà kỹ năng giao tiếp chưa tốt. Cái tâm thì nó kém, nó dở đi, nhưng mà kỹ năng giao tiếp cũng kém luôn. Rồi cái tâm là nó kém rồi mà kỹ năng giao tiếp lại tốt. Những trường hợp này nó sẽ ra thế này, nó đều ảnh hưởng đến chất lượng giao tiếp hết. Ta ví dụ nha. Rồi cái tâm tốt mà kỹ năng giao tiếp tốt thì sao? Ta cái người này cái tâm rất là tốt mà kỹ năng giao tiếp tốt nữa thì xây dựng duy trì mối quan hệ tốt thôi, đúng không? Kết nối người nào là ok, gặp người nào cũng tốt, cái tâm tốt rất là tốt, ai cũng thích kết nối. Rồi cái người có tâm tốt nhưng mà kỹ năng giao tiếp thì lại không có tốt, thì như vậy thì khó duy trì, không xây dựng mối quan hệ. Ví dụ mình đàm phán thương lượng với một cái tổ chức nào đó, đúng không? Với nước ngoài đi, nhưng mà cái kỹ năng giao tiếp mà đối nước ngoài mình không có thì người ta không thấy ok, người ta thấy không ngang tầm của họ, đúng không? Cái đó cũng dở, nên ta phải rèn luyện kỹ năng giao tiếp. Cái tâm mình tốt rồi nhưng mà mình kỹ năng tiếp kém á, thì nó không có dẫn tới cái tốt. Còn bây giờ trường hợp thứ ba là sao? Cái tâm kém mà kỹ năng giao tiếp kém thì đây là người hồ đồ. Hồ đồ là sao? Kỹ năng đã kém rồi mà cái con người anh cũng kém nữa, cho nên anh áp đặt, anh nói ngang, gọi là ngang như cua đó, gọi ngang như cua. Nói thì không bất chấp, cái tâm anh không tốt nhưng mà anh cũng không biết giao tiếp nữa, anh gặp anh đàn áp người ta không có ý kiến theo, anh đàn áp người ta luôn. Cái đó là cái người là tệ nhất trong xã hội rồi, đúng không? Còn cái trường hợp cuối cùng là cái tâm kém mà kỹ năng giao tiếp tốt thì cái người này nói khéo lắm, miệng cực kỳ khéo luôn, nhưng do cái tâm anh không tốt cho nên ảnh ẩn ý có một cái mưu đồ phía sau đó. Thì cái này nó cũng không duy trì được mối quan hệ. Tóm lại, với luật nhân quả thì mình có cái gì thì có cái đó. Tâm tốt, bây giờ chúng ta sẽ hướng về cái chỗ nào? Tâm tốt và kỹ năng giao tiếp tốt, đúng không? Rồi chúng ta sẽ bàn là cái đó chủ yếu cái ha. Rồi bây giờ chúng ta qua một cái vấn đề mới, ta cũng bàn tiếp nữa. Tại sao giao tiếp chưa hiệu quả? Ở góc độ là người gửi nha, tức là mình bây giờ mình gửi một thông điệp để cho một cái đối tác kia, mình mời họ hợp tác với mình, hoặc là mình trao cái quà nhưng mà người ta không ok, thì lý do là gì? Thứ nhất, cái nội dung mình không rõ ràng, không chính xác. Cái nội dung của mình á, mình nói tùm lum á, mình nói không có trọng tâm rồi người ta không hiểu được. Cái thứ hai, cái cử chỉ điệu bộ của mình đó, đúng không?
nó không có phù hợp. Cử chỉ mình là trong lúc mình nói người ta đó thì mình cầm điện thoại lên bấm, mình nói chuyện người ta mình làm gì thua rồi, đúng không? Thì mình có gửi thông điệp, mình nói chuyện người ta không thích, đúng không? Rồi gây hiểu lầm. Cái thứ hai cũng là người gửi không hiểu người nghe. Có hai vấn đề nữa. Người gửi không hiểu người nghe. Bây giờ mình đang nói chuyện với anh B hay là chị B, nhưng mà mình không hiểu cái người này đang có nỗi đau gì, cái băn khoăn gì. Mình có nói thao bất tuyệt, ôi sản phẩm tôi tốt lắm, cái công việc này hay lắm, hay là mình đề xuất một cái chuyện là một chuyến đi chơi đó, mình nói mà không hiểu được cái nhu cầu của người kia không quan tâm, cho nên kết quả là không hiểu được. Rồi ngoài ra cái người gửi đó là tự cao, nghĩ là ta ngon lắm rồi, cái gì ta biết hết rồi, cái gì cũng học hết trơn rồi, đúng không? Không có lắng nghe. Như vậy thì ta không nghe cái người nhận, cái người kia ta phản hồi ta không có nghe, ta cứ áp đặt, đúng không? Mình nói mình đúng, chỉ có mình đúng thôi, còn ý kiến người kia mình coi thường người ta. Có thể là địa vị người ta thấp, có thể là trình độ ta kém hơn mình, nhưng mà trình độ kém chưa chắc là cái tâm ta kém nha, chưa chắc cái tấm lòng của người ta dở nha. Tấm lòng ta tốt, nhưng mà tại vì người ta chưa học được hết, thì cái đó cũng dở luôn, đúng không? Như vậy thì cái người ở góc độ người gửi thông điệp mà chưa hiệu quả là tại hai lý do này, đúng không nè? Chúng ta đã từng nghe, đúng không? Chỉ cần ánh mắt thôi, một cái cử chỉ thôi, có thể là làm người nghe hiểu, mà cũng có thể là không hiểu. Rồi một cái hai lý do nữa, đúng không? Cái người gửi ích kỷ, không quan tâm quyền lợi tâm tư nghe, không có cởi mở. Mình nói người kia, đúng không? Mà mình ích kỷ quá, mình chỉ quan tâm quyền lợi của mình thôi, mà mình không quan tâm cái tâm tư cái người kia họ phản hồi, đúng không? Ví dụ cái này nhiều lắm nha. Ví dụ là mình là sếp đi, mình là trưởng đi, đúng không? Mình lên án, mình sỉ vả, rồi mình kết luận cái người nhân viên dưới quyền mình, hay là cái người đó dưới mình, mà ta nói mà ta không có cởi mở, ta không để cho người đó nói được. Mình có nghĩa là mình ích kỷ quá, mình chỉ nghĩ đến cái quyền lợi của mình thôi, là tại vì cái người này làm thì mình được cái gì đó, còn người này bây giờ người này không làm, cái người này không, mình mời người này đi dự một cái buổi tiệc hay là buổi họp, mà đi dự á thì cái việc trong lòng mình đi dự có lợi cho mình, mà người này không đi dự thì mình lại sỉ vả người ta. Cái này có mà, đặc biệt xây dựng đội nhóm có đó nha. Mình mời người ta dự, người ta không dự, bắt đầu mình nhắn tin mình chửi người ta, có luôn. Rồi như vậy là tóm lại là hai yếu tố này là cái người gửi là không có tâm. Không có tâm là gì? Cái bên trong mình nó quyết định cái bên ngoài. Mình hành động, mình nói cái gì là do cái bên trong. Cái bên trong mà mình người tốt, hiểu, thương yêu người ta thì mình nói khác, còn mà cái tâm mình chỉ nghĩ đến quyền lợi mình thì mình khác đó. Hồi nãy giờ tôi mới chia sẻ một số cái vấn đề liên quan đến người gửi. Bây giờ cái kênh là cái môi trường á. Ví dụ mà mình nói chuyện ở chợ bến xe hay là trong cái khu đông người thì đương nhiên khó rồi, thấy không? Rồi nữa, bây giờ giao tiếp ở trên mạng, truyền thông tùm lum hết, truyền thông không chính thức á, tin đồn, tao nghe bạn tao nói vân vân, và ta vu khống mình, đúng không? Anh chị đã gặp trường hợp này chưa? Đã bị trường hợp này chưa? Cái kênh truyền thông nó làm cho nó rối loạn, làm người ta không hiểu nhau, cũng là do cái kênh. Rồi điện thoại nè, văn bản nè, không gửi đọc không hiểu. Nó có cái câu là cái bản nhạc là nói sai em hiểu, tại vì nói nhưng mà không hiểu, chứ không phải nói hiểu đâu nha. Đôi khi nói mà không hiểu, càng nói nhiều lại càng không hiểu, nhưng mà không nói lại hiểu, đó là kỳ á, thấy không? Cho nên cái kênh mà truyền thông đi á, nó cũng quan trọng lắm, nó cũng ảnh hưởng đến cái quá trình giao tiếp, đúng không? Rồi bây giờ đến người nhận nè. Bây giờ không hiệu quả là ở người nhận có những trường hợp nào? Thứ nhất, người nghe không hiểu nội dung thông điệp. Bây giờ tự nhiên ta nói về tài chính, ta nói kiến thức cao, cái người mà đi dự chưa hề biết tài chính, nói trên trời cơ mà. Đi dự xong rồi hỏi vô không hiểu. Không hiểu gì hết. Còn nữa, sinh viên có một thời tôi cũng vậy, tôi học cái môn đó tôi không hiểu gì hết, nói thiệt. Lúc đó tôi có bằng thạc sĩ rồi, sau tôi học bằng đại học 2 công nghệ thông tin, vô lớp tôi 200 người, đúng không? Ông thầy giảng 200 người, giảng xong rồi tôi nói tao không hiểu hết. Hỏi mấy bạn mày hiểu không? Tổng cộng là 50 thằng hỏi, không thằng nào hiểu hết. Tại mình không hiểu thiệt,
cái môn này khó quá, ông thầy muốn giảng sao mà không ai hiểu hết, nhưng mà 2 tháng sau thì tôi hiểu, nhưng mà lúc đó mình không hiểu. Cái trường hợp này có đúng không? Rồi người hiểu không hiểu đúng, hiểu nhưng mà hiểu sai nó mới chết, có không? Có đó. Rồi còn một trường hợp nữa, cái người nhận thông điệp á, họ không tin mình, tại vì họ không tin mình nên họ không lắng nghe, họ thành kiến, cho nên là mình có nói họ thái độ họ không hợp tác, bởi vì họ chưa tin mình. Cho nên người ta bán hàng vậy không phải sản phẩm tốt, mà ta tin mình ta mới mua sản phẩm của mình hay là dịch vụ của mình. Cho nên đôi khi mình có sản phẩm tốt không phải là dễ bán đâu, mình tạo được sự tin tưởng của người ta thì người ta lại mua hàng của mình. Tại sao người ta mua người khác mua mình? Là tại ta tin mình thôi, đúng không? Đó là một yếu tố trong quá trình giao tiếp và quý anh chị cần lưu ý. Rồi còn những trường hợp này nữa, cái người nghe tự kêu cố chấp, có không? Có không? Trường hợp này có không nè? Quý anh chị thấy không quý anh chị tự nhiên có một cơ hội rồi mình gặp một người bạn mình tôi gặp trường hợp đây rồi, người bạn này có thân hình quá trời béo phì, đúng không? Rồi cái mình dội vào mình chia sẻ người nói thôi không cần đâu, để tự nó xuống họ không cần uống cái gì hết, không cần tập gì đâu. Họ rất là cố chấp, đúng không? Cái người nhận thông điệp họ rất là cố chấp, rồi họ tự kêu nó biết rồi, đúng không? Thứ hai là người nghe không có kiến thức, tại vì mình nói cái điều nó cao xa quá thì cái người nghe nó không hiểu. Cho nên lát nữa ta sẽ bàn được một cái vấn đề là nói theo cái trình độ của người nghe. Mình biết 10 nhưng mà mình không nói 10. Trình độ người nghe là 2. Bây giờ mình nói với người ở nông dân ở miền Tây về chăm sóc sức khỏe, mình nói làm sao? Trời ơi, mình đem 3 kiến thức y học, công thức gì mà đọc mấy công thức về tim gan phèo phổi, nó không nghe, không hiểu. Họ không có kiến thức, hiểu về kiến thức sinh phẩm dưỡng. Nhưng mà bây giờ mình nói sao cái ngôn ngữ đời thường của họ đó là họ là hiểu, đúng không nè? Cho nên là ta phải lưu ý ở góc độ người nghe trình độ nào thì ta nói theo cái cách của người đó, được chưa? Rồi bây giờ phản hồi, hồi nãy quý vị anh chị biết rồi, quá trình truyền thông sau khi nhận xong rồi, người này hiểu hay không hiểu biết, không hiểu cũng có phản hồi, mà hiểu cũng phản hồi, đúng không? Thì cho nên giao có tiếp mà, nhưng mà giao tiếp thành công khi nào có phản hồi tích cực. Thí dụ tương tác, các anh chị tương tác là các anh chị hiểu. Còn quý vị không tương tác tôi cũng không biết, là quý anh chị có hiểu không. Cho nên đôi khi tôi sẽ hỏi lại, cái phần vừa rồi tôi trình bày quý anh chị có hiểu hay không? Quý vị tương tác hiểu, anh chị ghi ok, ví dụ vậy đó, đúng không? Cái phản hồi, hiểu không? Phản hồi tích cực và tương tác thì chúng ta sẽ thấy nè, phản hồi tích cực nó có những vấn đề sau đây. Lắng nghe, mình ngồi nói chuyện, tôi kia ngồi lắng nghe chứ. Còn người kia mình ngồi nói chuyện, cái ngồi quay chỗ khác bấm điện thoại là xong rồi, đúng không? Lâu lâu gật đầu, nghe xong lâu lâu gật đầu, cái này nghe phản hồi tích cực. Rồi nghe xong thấy người ghi chép, học ghi chép gì lắm, ghi quá trời luôn. Rồi học xong rồi hỏi, nêu câu hỏi, tương tác với bạn bè. Trên mô hình dạy học của Mỹ á, tôi phải nói Mỹ tại tôi được đào tạo những cái chuyên gia của Mỹ á, ở trên lớp học á là họ không có giảng bài họ không giảng bài đâu, vì dạy học là quá trình giao tiếp mà. Dạy học là quá trình giao tiếp giữa ông thầy với lại học trò với lại sinh viên, thì họ có mô hình rất là hay, là mô hình giúp cho sinh viên tương tác với nhau. Hai người chia nhóm ra tự nhiên chia sẻ nhau, đó là một cách học. Cách thứ hai, tương tác với mình. Ông thầy chia sẻ xong đặt câu hỏi, ai đặt lớp mà đặt nhiều câu hỏi chứng tỏ lớp học này học rất tốt. Giao tiếp cũng vậy, mình giao tiếp mà mình đặt câu hỏi có là mình quan tâm, mình tương tác tức là mình quan tâm. Còn nếu những vấn đề này không xảy ra, đó là phản hồi tiêu cực là thở. Nặng hơn nữa là phê bình chỉ trích luôn. Tôi thấy này dở quá, anh nói là tôi không nghe, tôi không cần nghe anh, tôi biết rồi. Phê phán mình luôn, phê phán nào là đa cấp, nào là lừa đảo, là tức là người ta chỉ trích luôn, đúng không? Đó là phản hồi thiếu xây dựng. Chúng ta sẵn sàng đón nhận những cái tiếng dội, nhưng phản hồi như thế nào thì đó là cái kỹ thuật giao tiếp. Lát nữa ta sẽ chia sẻ sau, đi sâu vào đó. Phản hồi thế nào để thể hiện sự văn minh, đúng không? Nếu mình làm doanh nhân thì cái phản hồi mình cũng phải văn minh theo, đúng không?
thì nó mới xứng đáng ngang cái tầm mình, đúng không? Chứ thôi ta nói mà mặc áo chật á, tức là cái tư cách của mình, cái trình độ mình nó không ngang tầm cái vị trí mình đang đảm nhận, đúng không? Mình là giám đốc công ty, mình giám đốc kinh doanh, mình trưởng phòng kinh doanh, nhưng mà cái giao tiếp mình đó, đi bị người ta chê, thì cái đó là tại vì do cái thái độ mình phản hồi của mình nó cực đoan quá, nó không có khuyến khích người ta, nó không có gợi mở sự hợp tác. Mặc dầu chúng ta có thể có sự khác biệt, có thể chia sẻ ý kiến riêng, nhưng mà phải văn minh. Rồi đó, cái đó là phản hồi qua giao tiếp. Rồi cái chất lượng giao tiếp nó còn phụ thuộc vào nó, tiếng Anh nó gọi là context, tức là ngữ cảnh. Thí dụ mà ở khung cảnh trang nghiêm hay vui vẻ thì phải khác chứ. Rồi chính thức và không chính thức. Chính thức là gì? Sếp nói nhân viên là chính thức. Buổi họp chính thức của công ty là chính thức, truyền thông chính thức. Còn truyền thông mà không chính thức là truyền thông mình ở từ nhóm ngoài rủ nhau uống cà phê đi chơi rồi nói chuyện là không chính thức, đúng không? Như vậy là chính thức phải khác giao tiếp chính thức ăn mặc phải đàng hoàng. Chứ bây giờ anh vô nhà họ đó mà có khách nước ngoài đến mà anh mặc bê bối quá là như anh thể hiện cái trình độ giao tiếp không đúng cái ngữ cảnh. Cái áo thun này không thể vô công ty mặc tới chúng ta được, mà phải mặc cái gì đó. Cái đó gọi là giao tiếp chính thức. Mỗi công ty nó quy định nha, ăn mặc thế nào, thậm chí ở trường học nó còn quy định ngày nào mặc áo dài vân, đó là cái là chính thức. Rồi ở công sở hay gia đình nó khác nhau hết trơn á, cho nên là vấn đề giao tiếp nó rộng lắm. Cho nên hôm nay tôi sẽ giới hạn lại, đúng không? Giới hạn tôi trình bày hai vấn đề lớn thôi, hai vấn đề lớn thôi. Cho nên vấn đề thứ hai tôi mới xin trao đổi với quý anh chị là cái vấn đề là tại sao giao tiếp là kỹ năng rất quan trọng trong cuộc sống. Rồi anh chị có thể comment vào ô chat cho bạn, đúng không ạ? Giao tiếp có quan trọng không? Tại sao? Các anh chị có thể chia sẻ đi. Rồi mình tương tác ô chat đi. Tại sao tương tác quan trọng đối với mình? Hiện nay mình là gì? Mình là doanh nhân, trưởng nhóm, hay là mình là một cái tư vấn độc lập, hay là mình huấn luyện sức khỏe, thì mình thấy giao tiếp mình có quan trọng không? Có quan trọng đối với mình hay không? Đúng không nào? Rồi các anh chị hãy cứ phản hồi Rồi rất cảm ơn. Rồi giúp cho công việc và có mối quan hệ chất lượng hơn. Ok, rồi Trần Thị Hương, rồi rất cảm ơn. Như vậy là rất quan trọng, tại vì giao tiếp giúp cho cái công việc hiện tại của mình các anh chị là cái mối quan hệ nữa có chất lượng hơn. Rồi rất cảm ơn. Rồi giúp mọi người hiểu nhau hơn. Đúng rồi, ok, giúp mọi người hiểu nhau hơn. Rồi xây dựng một cái mối quan hệ tốt và thành công. Tức là chúng ta hiện nay có đội nhóm, chúng ta nếu giao tiếp tốt thì xây dựng được mối quan hệ tốt, trong nhóm sẽ tin cậy nhau hơn, và như vậy chúng ta sẽ cùng thành công, đúng không nào? Rồi rất ok. Rồi cảm ơn anh Huy rồi giúp hiểu nhau hơn ở trong gia đình. Giao tiếp có quan trọng không? Giao tiếp cũng có rất quan trọng trong gia đình đó. Sự chia ly chia tay hay là sự kết hợp nó cũng có giao tiếp đấy. Rất nhiều sự kết hợp ly hôn vân vân cũng đều giao tiếp hết. Nói hiểu nhau là khó lắm nó cái này rất vấn đề rộng lắm thấu hiểu bản thân rồi người khác vân vân. Rồi các cảm ơn. Rồi rất cảm ơn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nghiên cứu. Tôi xin chia sẻ ở góc độ là một nhà giáo dục trước. Ở góc độ nhà giáo dục, coi chúng ta sẽ xem coi nước ngoài ở thế giới các cơ quan giáo dục của nước ngoài và trong nước mình nữa, người ta xem giao tiếp là như thế nào. Thứ nhất, giao tiếp là kỹ năng công dân toàn cầu. Giao tiếp là một kỹ năng của người lao động thế kỷ 21. Quý anh chị nào đã từng nghe chữ công dân toàn cầu và người lao động thế kỷ 21 thì vào ô chat xin gõ dùm số 2 mà. Số 2 đi. Tức là đã nghe từ này rồi nha. Công dân toàn cầu. Tiếng bên trái nó ghi là Global Digital, tức là công dân toàn cầu mà thời công nghệ 4.0 nó mới ghê chứ. Rất cảm ơn. Rất nhiều người biết cái thuật ngữ là công dân toàn cầu và người lao động thế kỷ 21. Trời ơi, cái chủ đề nó lớn lắm, cho nên hôm nay tôi sẽ không có nói về công dân toàn cầu là cái gì, đúng không? Mà tôi cũng không nói là làm thế không, mà tôi chỉ nói là những kỹ năng nào mà các trường đại học của Mỹ mà giờ không Mỹ nữa, các trường đại học của Singapore, Nhật Bản, Thái Lan
và các trường quốc tế ở tại Việt Nam á, họ đào tạo, nhưng mà trường đại học Việt Nam thì chưa nha. Trường đại học Việt Nam thì chưa có, tại vì họ chưa đánh giá cái này là quan trọng, cho nên họ không có cái môn học nào để giúp cho người ta có kỹ năng này hết, được chưa? Rồi bây giờ tôi xin đi sâu. Tiếng Anh nó gọi là global citizen hay là worker of the 21st century, người lao động thế kỷ 21. Bây giờ tôi chỉ không nói công dân toàn cầu, nó lớn lắm, rộng lắm, không có thời gian. Tôi nói về người lao động thế kỷ 21, đúng không? Kiến thức này tôi được chia sẻ vào năm 2001. Khi đó tôi đang làm hiệu trưởng trường đào tạo nhân viên, thì tôi được tham gia tập huấn của tập đoàn Intel và Microsoft, là đối tác của nó. Tôi đào tạo cho cái chứng chỉ của họ luôn mà. Rồi bây giờ kỹ năng thế kỷ 21 là gì? Hiện nay chúng ta thế kỷ mấy ta? 0 giờ năm 2000 là chúng ta bước vào thập niên đầu tiên thế kỷ 21. Hiện nay chúng ta đang ở thập niên thứ 3 của thế kỷ 21, đúng không? Là 2021 cho đến 2030, là kinh khủng. 10 năm này là sẽ bằng là 300 năm cộng lại. 10 năm này lượng kiến thức và thế giới nó sẽ thay đổi cũng hơn 300 năm cộng lại, đúng không? Kỹ năng thế kỷ 21 là gì? Bởi vì tất cả chúng ta đang ở kỹ năng ở là người ở thế kỷ 21. Muốn thành công thì chúng ta phải cần trở thành người có kỹ năng thế kỷ 21. Bây giờ ta tìm hiểu coi kỹ năng thế kỷ 21 kỹ năng nào. Rồi, kỹ năng thứ nhất là knowledge, kiến thức. Kỹ năng thứ hai là interpersonal skills, là kỹ năng giao tiếp và cộng tác. Kỹ năng thứ ba là computer skill, là kỹ năng công nghệ. Kỹ năng thứ tư là kỹ năng thinking skill. Hôm nay, đúng không? 4 vấn đề này là chúng ta nói một tháng không hết đâu. Tôi ở đại học là tôi chia sẻ rất là nhiều thứ cái này, nhưng mà hôm nay tôi chỉ nói vấn đề kỹ năng giao tiếp và cộng tác, interpersonal skills. Còn kỹ năng công nghệ ta sẽ nói sau. Kỹ năng công nghệ là kỹ năng sử dụng tất cả hệ thống thông tin máy móc, cũng quan trọng lắm, nằm quan trọng đó. Thinking skill kinh khủng nữa, đúng không? Hôm nay tôi có đá qua chút xíu thinking skill, chỉ có một kỹ năng thôi. Rồi còn bữa nay tôi sẽ đào sâu về vấn đề kỹ năng giao tiếp công tác, tại sao nó quan trọng. Nếu có 4 cái này thì người đó sẽ thành công. Thành công cái là làm công việc gì cũng được, ok đó. Rồi thứ nhất tôi nói về kiến thức cái đã. Kiến thức là gì? Chúng ta là học bác sĩ mà chúng ta giỏi nghề bác sĩ là ta có kiến thức, nên cho dễ hiểu đi. Còn 3 cái còn lại các trường đại học Việt Nam không có đào tạo. Ở trường đại học Việt Nam chỉ đào tạo có thằng thứ nhất thôi, là kiến thức thôi. Kỹ sư điện, rất giỏi điện, là giáo viên dạy rất giỏi. Rồi là quản trị kinh doanh, bán hàng. Nhưng để thành công thì 75% là nó tùy thuộc vào 3 thằng kia. Để thành công trong đời anh có kỹ sư, có học giỏi cách mấy đi nữa, nhưng mà ra đời sẽ thất bại nếu anh thiếu kỹ năng giao tiếp cộng tác, nếu anh không có kiến thức công nghệ và anh không có kiến thức tư duy. Được chưa? Bây giờ tôi nói về kỹ năng giao tiếp cộng tác. Trên thế giới ở thập niên thứ 2009 bắt đầu các tập đoàn thế giới của Mỹ nó gồm có gọi là top 20 các doanh nghiệp khổng lồ của Mỹ như Apple. Apple chúng ta biết rồi, iPhone Cisco là cái máy mạng đó, Dell là cái máy tính Dell nó cũng có đó. Tập đoàn công ty Ford, Ford hiện nay nó đang dẫn đầu vấn đề mà xe điện đó. Rồi Intel, Pearson, Disneyland, nó gồm có khoảng chừng 20 tập đoàn lớn của Mỹ, nó họp nhau lại, đúng không? Và nó dự báo xác định nhu cầu đào tạo các trường đại học là 4C. 4C gọi là 4 kỹ năng của thế kỷ 21. Cái khung hay thấy nó hay không? Trình kỹ lắm và thế giới theo liền, đúng không? Và các nước Nhật Bản, Singapore, Hàn Quốc v.v. là họ theo lấy khung này, họ đào tạo tự nhiên giỏi lên, họ đào tạo rất nhiều nhân tài. Còn chúng ta chưa. Chúng ta thì tôi thấy nó chưa có kỹ lắm cái này. Rồi 4 kỹ năng đó là gì, đúng không? Cái thứ nhất là gì? Chia sẻ đầu tiên là critical thinking, là giống cái nãy không? Giống UNESCO, cái nãy là của UNESCO nha. Rồi creativity, rồi collaboration là cộng tác, communication là giao tiếp, đúng không? Rồi ok. Đây, ở đây là critical thinking, đúng không? Ở đây communication, rồi ở đây là collaboration, làm việc nhóm, cộng tác, cái năng sáng tạo. Hôm nay tôi sẽ chủ yếu là cái này nha, không? Rồi cái làm việc nhóm, được chưa? Rồi chúng ta sẽ lướt qua mấy cái khác, ta không có thời gian. Rồi bây giờ kỹ năng giao tiếp để ứng dụng trong lĩnh vực nào?
Vậy chúng thấy quan trọng không? Thế giới nó đã xác định rồi, bây giờ muốn thành công từ đến 2030 thập niên đó, thì con người phải có 2 kỹ năng. Các trường đại học phải tập trung đào tạo 2 kỹ năng đó, đúng không? Không có 2 kỹ năng đó thì cái con người nó ra đời, nó có giỏi kỹ sư kết máy nó cũng thất bại. Nó làm quản trị kinh doanh mà nó không có kỹ năng tiếp nó thất bại. Nó đào tạo hẳn luôn á, chứ không phải là chỉ nói miệng đâu. Trường đại học là có giáo trình luôn, là sinh viên nó phải tốt nghiệp cái chuyên đề đó luôn đó. Ở Việt Nam mình không có cái nào hết, chỉ trừ Topica chỗ Trà Vinh đó, mà có chi nhánh trên này á, là có 2 cái chuyên đề. Tôi học 2006 trước khi tôi về hưu, tôi lấy thêm cái đại học quản trị kinh doanh, thì tôi học cái đó là tôi học 2 môn, đó là PhD 1, PhD 2, gọi là phát triển bản thân 1, phát triển bản thân 2, đó là mô hình của Mỹ. Rồi bây giờ giao tiếp sử dụng hàng ngày trong gì? Thứ nhất, trao đổi thông tin nhá. Ai trao đổi thông tin? Là doanh nhân nè. Ở trong gia đình có trao đổi thông tin không? Cha mẹ với con cái nè, bạn bè với nhau nè, là trao đổi thông tin. Ta làm quen trên mạng là ta trao đổi thông tin. Giữa người này người kia không hề quen biết nhau, có thể chat nhau qua Zalo mà không hề gặp mặt luôn, chưa từng biết luôn, đó là trao đổi thông tin. Tôi có cái này hay quá, tôi gửi thông tin cho anh đó. Hoặc là face to face, gặp mặt ở quán cà phê nói chuyện. Cái thứ hai là bán hàng. Bán hàng có giao tiếp không? Có. Giao tiếp trong bán hàng nó làm chủ đề lớn lắm á. Hôm nay ta sẽ không nói về chủ đề giao tiếp trong bán hàng. Rồi truyền thông hiệu quả không? Nói đường hiểu nẻo. Truyền thông mà không hiệu quả, nói đường là hiểu khác, là thua. Rồi thuyết phục có không? Chúng ta thuyết phục anh này là chăm sóc sức khỏe, dinh dưỡng, anh phải có một cái chế độ rèn luyện thân thể, thì ta nói hoài nó không nghe. Ta nói nó không thuyết phục được, thấy không? Vậy là ta phải rèn luyện kỹ năng giao tiếp ta mới thuyết phục được. Ta biết cái đó hay, nhưng mà người ta nói xong người ta lại không thấy hay. Dĩ nhiên kết quả này nó phụ thuộc vào người nghe và người nói. Nhưng mà ở hôm nay tôi đang bàn vấn đề người nói. Vấn đề người nói nha, tức là bản thân mình. Bản thân mình nên rèn luyện những kỹ năng vừa là người nghe tốt mà vừa là người nói tốt, và cộng thêm cái tâm tốt, là chắc chắn 2022 này chúng ta sẽ có sự bước đột phá thành công. Ngoài cái vấn đề quản lý thời gian hôm nọ tôi nói không, mà 3 chủ đề nha: xây dựng mục tiêu, thiết lập mục tiêu, rồi tôi đã chia sẻ rồi. Quản lý thời gian là hai kỹ năng của thiết kế mốt luôn, đúng không? Và kỹ năng thứ ba là kỹ năng giao tiếp. Mà nếu ta rèn luyện tốt nữa với 3 kỹ năng này, chắc chắn 2022 ta sẽ có bước đột phá. Không biết tới đâu nhưng mà chắc chắn sẽ tốt hơn năm qua. Mà giao tiếp còn phải xây dựng mối quan hệ. Hồi nãy anh chị nào ghi trên đó, xây dựng mối quan hệ đó rất đúng rồi. John Maxwell là một nhà lãnh đạo cực kỳ mà tôi rất là ưa thích. Tôi đọc rất nhiều sách của ông ta. Thì ông có một cuốn sách rất hay, mọi người giao tiếp nhưng không kết nối. Cũng là hay ghê rồi. Everyone communicate but not connect. Cực kỳ hay, cũng hay lắm. Anh chị nào mà muốn cho năm mới này mình có những cái bước đột phá về giao tiếp nên đọc cái cuốn sách đó, đúng không? Tôi sẽ chụp tấm ảnh cái cuốn sách đó và gửi trong cái Zalo nhóm học cùng nhau á, để cho anh chị nên đọc. Có 2 cuốn, 29%. Cái cuốn mang tên là 29%, giải pháp 29%, cũng rất hay. Và cuốn là của Maxwell, đúng không? Là giao tiếp, mọi người giao tiếp nhưng mà không kết nối. Kết nối để xây dựng mối quan hệ, đúng không nè? Rồi còn nữa, giao tiếp là một công cụ sắc bén để tạo ra mối quan hệ. Ở trong quản lý có không? Phải chứ? Mình đi đàm phán với người ta, đúng không? Mình chia sẻ cơ hội cho người ta, hai bên cùng hợp tác, mà mình nói dở quá, nói cuối cùng không thuyết phục được. Trong cuộc họp mình dùng slide PowerPoint mình chiếu lên, dự án tôi hay vô cùng lắm, chiếu xong nói xong 10 người chỉ có người ok, còn 9 người lắc đầu, là thất bại, đúng không? Ở trong gia đình giao tiếp, trong nội bộ gia đình có chiến tranh không quý anh chị? Có nội chiến không? Chắc chắn 100 nào nội chiến hết. Tệ nhất là dẫn đến chia tay. Còn bình thường cãi nhau là hầu như là gia đình nào cũng có. Tại sao vậy? Tại vì mình mỗi người tuy hai mà một, mà tuy một là hai. Bởi vì hai người là hai cá thể khác nhau, có nhu cầu sở thích và định hướng khác nhau. Gặp nhau chỉ ở một tốc độ nào đó thôi, nhưng mà thật ra vẫn còn có cái riêng. Cho nên giao tiếp
trong gia đình mà kém thì sẽ không có hạnh phúc. Còn trong kinh doanh là rõ rồi, xây dựng đội nhóm cuối cùng cãi nhau quá trời luôn, chia tay, đúng không? Hoặc là 10 người nhưng mà không đồng tâm nhất trí, không cùng đi về một hướng, mà người đi kiểu này là thua, cái nhóm đó thua, cái nhóm đó sẽ không khó phát triển. Như vậy quý anh chị thấy không cái giao tiếp rất là quan trọng trong quản lý, trong hạnh phúc gia đình và trong kinh doanh, đúng không? Nên tại sao ta nói là giao tiếp quan trọng là vậy đó, rất quan trọng nha. Rồi còn nữa, cho nên hồi nãy giờ thì tôi đã qua 3 phần rồi, đúng không? Rồi cái thứ nhất tôi đã cùng trao đổi với quý anh chị về cái khái niệm giao tiếp, đúng không? Rồi cái mô hình giao tiếp, cái sơ đồ giao tiếp, mô hình giao tiếp là người gửi, người nhận, rồi mã hóa, rồi trừ rủi đó. Rồi ta biết các thành phần đó rồi, và ta biết các thành phần nó có những vấn đề nó làm cho giao tiếp nó không có tốt, đúng không? Rồi ta cũng đã bàn tới nữa lý do tại sao giao tiếp nó quan trọng, bởi vì nó là kỹ năng của thế kỷ 21, mà chúng ta là người thế kỷ 21. Thế kỷ 21 là thế kỷ toàn cầu hóa, công dân toàn cầu. Bây giờ hầu như bây giờ nó, thậm chí bây giờ nó còn không có quốc gia luôn, mà học ở đây làm ở kia kìa, học ở Việt Nam nhưng mà công ty ở Mỹ ở ngoài Việt Nam làm, và có thể đi khắp nước nào cũng được, đi vô cái tập đoàn nó bố trí về ở Campuchia cũng phải về Campuchia làm, đúng không? Công dân toàn cầu mà. Chúng ta có những vấn đề nó không phải trong nước mà nó toàn cầu luôn đó. Cái đó chúng ta mới vừa bàn xong, đúng không? Cái mô hình là 4 skill, đúng không? 4C, đúng không? 4C và 4 skill, đúng không? Skill thứ nhất tôi lặp lại là kiến thức của UNESCO đó. Cái thứ hai là kỹ năng giao tiếp cộng tác. Cái thứ ba là kỹ năng công nghệ, computer skill. Và cái thứ tư là thinking skill, là cách tư duy. Thời đại này rồi quan trọng tư duy. Quý anh chị nghe hôm nay rồi nên cho con cái mình biết. Bởi vì tại sao ta cho con mình học các trường quốc tế? Vì các trường quốc tế nó đều đào tạo cái đó hết. Những gì tôi nói với anh chị là nó có hết trơn á. Nhưng mà trường Việt Nam thì không có nha. Các trường phổ thông của Việt Nam, Đại học Việt Nam vẫn chưa có đào tạo những kỹ năng TM1. Chỉ đào tạo kiến thức chuyên ngành thôi, bác sĩ, kỹ sư hay cái gì thôi. Còn mấy khác bỏ ngỏ. Học 3 kỹ năng mềm, học một buổi làm sao có kỹ năng giao tiếp? Trời, học một buổi một ngày đi, tháng không thể có kỹ năng giao tiếp được. Cho nên học là phải hành. Cái mô hình đào tạo của Mỹ, mô hình đào tạo của UNESCO và các nước là đào tạo trong thực hành, in action. Hướng chi là mình còn chưa có quan tâm đó. Rồi bây giờ chúng ta qua phần 4 rất là quan trọng. Bắt đầu bây giờ ta đi vào cái giải pháp. Ta biết lý do tại sao quan trọng rồi, ta biết cái khái niệm giao tiếp là gì, có các thành phần gì rồi. Bây giờ ta sẽ vào chi tiết, ta làm sao ta tìm một cái giải pháp sao cho chúng ta có kỹ năng giao tiếp tốt. Thì tôi sẽ bàn với quý anh chị ở trên hai lĩnh vực. Nhất về cái tâm, cho tôi không nói hết, nó lớn lắm, giao tiếp là rộng lắm, nhưng mà tôi sẽ cắt bớt hết thì không có thời gian. Tôi sẽ nói thứ nhất là cái tâm, và cái thứ hai là cái kỹ năng, một số kỹ năng quan trọng để Tết này các anh chị có thể vận dụng liền trong vấn đề giao tiếp và xây dựng mối quan hệ. Chúng ta bắt đầu ha. Rồi giờ tôi hỏi quý anh chị nha, có phải có bao nhiêu anh chị trong năm 2022 này mình muốn 4 cái điều trên màn hình này thì kinh comment ô chat và chỉ tôi để mình khẳng định đi, mình có muốn 2022 này hạnh phúc trong gia đình hay không? Mình có muốn kết nối thành công đội nhóm mình hay không? Mình muốn đội nhóm mình đoàn kết hay không? Mình có muốn xây dựng và duy trì mối quan hệ gia đình, đội nhóm và ở những cái mối quan hệ gần mình thành công hay không? Mình phải tự hỏi mình trước có muốn hay không chứ. What do you want? Bạn có muốn hay không? Nếu mình muốn, mình sẽ tìm giải pháp, đúng không? Chúng ta sẽ cùng điều. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị, rất nhiều cái tôi, đúng không? Và bản thân tôi cũng vậy, tôi cũng muốn hạnh phúc trong gia đình. Có nghĩa là mình phải làm tươi mới cái gì, điều gì đó, đúng không? Mình phải làm tươi mới điều gì đó. Để phương châm của tôi là gì? 10 năm nay là trên Facebook của tôi là gì? Muốn có gì chưa từng có, hãy làm gì chưa từng làm. Nhưng mà mỗi năm tôi sẽ làm cái mới. Còn cái mới cái gì? Năm nay có 3 cái thứ mới luôn, nào cũng cải tiến hết đó, đúng không? Cải tiến cách cái gì đó lắc lên ta sẽ bàn. Rồi chúng ta bắt đầu trước. Cái thứ nhất, cái giải pháp thứ nhất là gì? 3 thứ nha. Yêu thương, cho đi, chân thật.
Quý chị phải ghi rõ cái này nha. Để thành hình ảnh, các chị nói rồi, muốn hạnh phúc trong gia đình và kết nối xây dựng doanh nghiệp mình tốt, đội nhóm tốt, thì đầu tiên yêu thương, chân thật và cho đi. Nhớ kỹ. Ở trong tôi xin chia sẻ chút xíu, ở trong Kinh Thánh đó, người ta có câu thế này á, ở trong ngôn này: người nào đem của cải cho đi thì lại thêm nhiều, cũng có người giữ quá chặt chứ được sự thiếu thốn. Lòng rộng rãi sẽ được no nê bằng cách làm giàu cho người khác, đúng không? Thì như vậy thì mình sẽ làm giàu cho chính mình. Trong Kinh Thánh có câu hay lắm á. Bằng cách nào? Làm giàu cho người khác. Tôi lặp lại một lần nữa, chứ không phải làm giàu cho mình nhá. Tôi nói cái tư duy này cực kỳ quan trọng á. Trong trái tim yêu thương mình, hãy giúp đỡ làm sao làm giàu cho người khác. Đồng đội quý anh chị đã có bao nhiêu người? 5 người, 10 người, 100 người. Năm nay muốn thành công hạnh phúc ở trong gia đình, hãy làm cho người ở trong gia đình mình, vợ chồng mình, con cái mình hạnh phúc. Yêu thương, cho đi. Còn cho cái gì ta sẽ nói tiếp. Chân thật là cái gì ta sẽ bàn, đúng không? Ở trong Kinh Thánh nói rõ đó, bằng cách làm giàu cho người khác thì tức là ta sẽ làm giàu cho chính mình. Mình làm cho người khác hạnh phúc thì mình sẽ hạnh phúc. Đó là cốt lõi, cái nguyên tắc số 1 năm nay về giao tiếp mà chúng ta cần làm mới. Được chưa? Bây giờ ta đi sâu một chút xíu. Yêu thương là sao? Lòng tràn đầy tình yêu thương có nghĩa là hầu hết mọi người chỉ quan tâm lợi ích của mình. Đúng hay sai? Đúng không? Hầu hết mọi người quan tâm lợi ích của mình mà không quan tâm lợi ích người khác. Khi mình ngồi mình nói chuyện thì mình chỉ quan tâm cái đầu mình nè. Mình muốn cái gì nè, mình muốn cái gì mình gặp nè, mình nói cái này để người ta phải mặc cái gì của mình nè. Có bao nhiêu người đi dự một cái tiệc, đi dự một cái trong cái buổi họp mà nói rằng ở trong này có người nào mà mình có thể giúp đỡ không? Dường như không ai có suy nghĩ đó cả, mà chúng ta hay vô đây ta tìm cái người nào mà người đó giúp mình. Nó kỳ á, đúng không nè? Đó là thói quen không tốt của 2021 trở về trước. Còn 2022 trở đi, chúng ta phải chuyển sự tập trung lên cho đối tác, cho người khác thay vì lợi ích bản thân của mình. Sao kỳ lạ vậy ta? Mình muốn hạnh phúc, mình làm hạnh phúc người khác, thế có kỳ không? Thay vì quan tâm đến mình, chuyển trọng tâm quan tâm đến người khác. Cho nên Brian Tracy có một câu nói rất hay, không? Muốn thành công thì hãy đầu tư vào sự thành công của người khác. Một câu nói cũng rất là hay: người thành công là người giúp đỡ nhiều người khác thành công. Ở trong đội nhóm các bạn ở bên bảo hiểm nhân thọ, ở trên MAM, thì người ta muốn đánh giá cái anh là leader thành công bằng cách nào? Anh này nhiều tiền á, không? Đội nhóm của anh này nè phát triển, nhiều người có thu nhập cao, vậy anh là thành công. Như vậy là cái tiêu chí đánh giá người đó thành công hay không là ảnh giúp đỡ được bao nhiêu người thành công. Nếu anh giúp đỡ được nhiều người, càng nhiều người trong đội nhóm anh thành công, vậy là anh là người thành công. Mà cuộc đời nó kỳ lắm, mình giúp người khác thành công, tự nhiên cái lợi ích mình đi theo luôn, nước lên thuyền lên theo. Nhưng mà nếu mình chỉ chú ý là mình thành công, mình không quan tâm người khác, cũng như trong gia đình mình không quan tâm đến cái suy nghĩ, cái cảm xúc của những người thân cận mình, thì mình sẽ dễ xung đột. Mà xung đột là chuyện nhiên rồi, nhưng mà mình không giải quyết được cái xung đột. Xung đột là chắc chắn sẽ có. Tại vì người thích gì, người thích nọ, thích ăn này, người thích ăn nọ, người thích xem phim, người không thích xem phim, người thích nghe nhạc, không thích nghe nhạc. Nó khổ vậy đó. Nhưng tại sao ta vẫn kết hợp với nhau được? Đúng không? Tại sao quý vị thế nào? Tại sao vận động, đúng không? Tại sao hàng ngàn người, hàng chục người, chục ngàn, hàng trăm ngàn người không ở nhà xem bóng đá? Những người đó đủ tịch hết, khác nhau hoàn toàn, mà tự nhiên đến sân vận động mà nó đá bóng vô cái mừng quá, ôm nhau, hôn nhau, mà hai người không quen nhau hết, tự nhiên bừng tỉnh. Ủa sao anh này ôm mấy cô này hôn? Mà tại vì mới đội mình đá vô đấy. Tại sao vậy? Bởi vì họ không tập trung vào sự khác biệt, mà họ tập trung vào cái chung. Đúng nè. Mình quên cái riêng của mình đi. Người ta đến sân vận động nói vậy. Ủa người ta làm được, tại sao mình không làm được? Tại sao mình không xây đội nhóm, dựng đội nhóm mình nó cũng tinh thần nó giống như người ta ở trong bóng đá vậy?
Người ta đến trong đó, người ta quên cái riêng của mỗi người, mà ta tập trung vào cái chung thôi. Cái chung là gì? Đều quan tâm đến cái đội bóng mình thắng, đúng không nè? Như vậy thì tôi nói lại, cái yếu tố thứ nhất là trái tim yêu thương, tràn đầy yêu thương, là phải chuyển trọng tâm, thay vì quan tâm đến mình thì hãy quan tâm đến người khác. Quý anh chị hãy nhớ cái điều này, đúng không ạ? Chứ không phải là mình đáp ứng cái nhu cầu của mình quên mình đi. Mình quên mình đi, mình nhớ đến người khác. Mình nói khó, nói làm khó lắm. Nói thì dễ mà làm khó. Tại sao? Tại vì cái thói quen của mình, bấy lâu nay á, là ta hay nghĩ đến mình nhiều hơn là nghĩ đến người khác. Ta quên đi. Thói quen thì sửa được. Giao tiếp là một kỹ năng thế giới mốt, có thể rèn luyện được. Mà nó tốt hay không bằng cách là mình xóa bỏ thói quen xấu đi, mình làm tươi mới bản thân mình đi, mình làm tươi mới cái đầu mình đi, làm tươi mới trái tim mình đi, làm tươi mới cái tầm nhìn mình đi, thì mình sẽ có cái thói quen mới là hãy quan tâm chăm sóc cho đội ngũ mình, chăm sóc cho vợ con mình, chồng con mình, chăm sóc trong gia đình mình, đúng không? Quan tâm cái cảm xúc. Thì tôi chỉ nói một chút gì nè. Tôi đã cũng có kinh nghiệm. Mấy năm trước thì tôi tham gia từ 289, thì trong lúc mà dạy đó thì tôi mới phát hiện ra cái điều là tôi chưa có cái mà tôi cần có, đó là phải tài chính. Mà tôi phát hiện ra thì tôi muốn có cái tài chính thì tôi phải có cái đời này. Tôi khởi động, tôi có thể khởi nghiệp, cái túi nó rộng, nhưng mà tôi phải cái đầu không được rộng, cho nên tôi phải tham gia đi học. Và tôi tham gia học xong rồi tôi nói học mà không hành, cho nên tôi tham gia đủ hết. Tôi tham gia các công ty Nuskin tôi cũng tham gia đó, rồi em quay tôi tham gia đi. Tôi học cái cách xây dựng đội nhóm của họ, tôi phát hiện hay quá, đúng không? Tôi học hỏi rất nhiều cách xây dựng đội nhóm. Cái vấn đề giao tiếp ở trong trường không ai dạy trên, trường không ai dạy. Nhưng mà đi vô đội nhóm ta dạy, bắt đầu mình giao tiếp rồi. Chỉ trích nhau cũng có, chửi mắng nhau cũng có, nhưng mà giúp đỡ nhau cũng có, tức là nó hỉ hội có hết trơn. Cái môi trường nó rèn luyện mình, con người mình nó phát triển lên. Bắt đầu mình thấy cái chuyện chỉ trích là bình thường. Hồi xưa thấy bị chỉ trích nó bất thường, đúng không? Còn bây giờ ai mà chỉ trích mình bình thường thôi. Mình nói liền á, mà người ta từ chối á, là bình thường thôi. Còn mình nói liền mà ta đồng ý á, bất thường đó. Cho nên là ta đầu tiên tôi xin chia sẻ rất là quan trọng, quan tâm đến người khác với tấm lòng tràn đầy yêu thương là yếu tố tiên quyết thành công trong mối xây dựng mối quan hệ giao tiếp trong năm nay đối với tất cả anh chị, trong gia đình lẫn với doanh nghiệp. Rồi, cái thứ hai cũng lòng phải tràn đầy thương là gì? Hãy là người phụng sự. Bấy lâu nay mình cứ suy nghĩ là năm nay mình muốn thành công hạnh phúc. Không, bây giờ mình nghĩ khác đi. Hãy phục vụ người khác, thấy không? Hãy phục vụ người khác. Thí dụ tôi năm 2001 lúc đó tôi làm hiệu trưởng, thì tôi có tham dự một cái buổi của anh một cái trường ngoại ngữ của Đài Loan mới thành lập ở tại đây đường Nguyễn Trãi quận 10 quận 5. Thì tôi thấy họ đào tạo thế này, telesale cái nhân viên telesale cầm điện thoại lên, tôi quên công ty đó, nhưng mà đặt coi công ty A. Alo, công ty A nghe. Công ty A có thể giúp đỡ được gì? Can I help you? Mà họ đào tạo rất hay nha, họ thử test liền nha. Họ cho một người mở kia chửi liền, có người dở lên liền là chửi liền, nhưng mà người bên đây bình tĩnh nói cái câu này nè: chúng tôi sẵn sàng phục vụ các anh chị, rất cảm ơn. Bên kia nó chửi, mà bên đây trả lời là không phải chửi lại, mà chúng tôi sẵn sàng phục vụ anh chị có vấn đề gì không? Bên kia cứ chửi mà bên đây cứ cảm ơn. Thấy kỳ không? Nó đào tạo vậy đó. Nó đào tạo nhân viên của họ, nó tinh thần phụng sự. Hãy phụng sự người ta. Mình sinh ra để phụng sự người khác, mình sẽ lấy hạnh phúc của khách hàng, của đối tác, thì mình sẽ thành công. Như vậy tôi lặp lại. Cái thứ hai tràn đầy yêu thương là gì? Hãy là người phụng sự, đúng không? Can I help you? May I help you? Ủa mình làm được cái này không? Mình đi gặp người khác liền hỏi tôi có thể giúp anh được gì? Bạn thấy không? Các tổ chức nước ngoài hay lắm. Tôi đi dự mấy cái hội thảo và trong lúc mà chưa dịch á, đi dự của hội thảo của Hà Lan trong khách sạn rất là kia nọ. Tới liền có gì hỏi Can I help you? Nó hỏi tôi có thể giúp đỡ gì anh không? Tiếp tận là làm vậy đó. Không quen biết đâu, hỏi tôi có thể giúp gì anh không? Chứ nó hỏi khác nha. Tôi giúp không? Cảm ơn, tôi không cần xin đỡ, tôi hiểu rồi.
thấy chưa? Hai câu này phải thuộc ngầm lòng. Muốn thành công và hạnh phúc trong giao tiếp, để có sự đột phá trong 2022 này, hãy nhớ tôi có thể giúp gì anh. Muốn vậy phải hiểu người ta đang cần gì. Tôi có thể giúp gì anh. Công việc anh ra sao. Đừng có nói rằng cái công việc của mình nhá. Mình hỏi công việc của người ta đó, giờ ta cần cái gì mình giúp đỡ, rồi sau đó nữa, đúng không? Xây dựng hơi xong rồi sau đó mình mới nói cái giải pháp của mình, đúng không? Cái phần bài tôi đã nói vấn đề là trao quà rồi, mình không lặp lại nữa, đúng không? Là mình phải trong cái đầu mình là phải nghĩ là mình là người phục vụ. Tôi có thể giúp gì anh chị, tôi có thể giúp anh được không? Anh có khó khăn gì không, tôi có thể giúp được hay không? Tùy theo mình có thể giúp đỡ người ta gì. Mình phải cho đi cái gì đây? Mình phải cho thời gian. Mình ngồi hẹn người ta 1 giờ đồng hồ để mình chia sẻ, giúp cho người ta phát triển lên, đó là cho đi, đúng không? Là phụng sự đó, chứ đâu phải là phụng sự cho đi là cho tiền đâu. Cho nhiều thứ lắm, cho cơ hội, cho thời gian, cho kiến thức, cho kinh nghiệm, đúng không? Tất cả đó. Rồi cái thứ hai, đây là một câu nói của mẹ Teresa ở Ấn Độ, đúng không? Nổi tiếng, đúng không? Đừng ai đến với bạn mà ra về không cảm thấy hạnh phúc hơn. Quý chị nhớ câu này đi, đúng không? Câu này bằng tiếng Pháp, ne laissez personne venir à vous êtes partir sans être de plus heureux, đúng không? Tức là ai gặp bạn không biết, nhưng mà ra về tự nhiên lòng tràn đầy năng lượng, như DJ Trần Xuân vậy đó. Tràn đầy năng lượng vậy đó. Tôi đã từng gặp một người CEO 75 tuổi lên sân khấu nhảy khiêu vũ, màn trẻ nhảy không lại, ông nhảy bừng vậy nè. Ông 75 tuổi CEO, họ nói tràn đầy năng lượng, ở dưới bùng lên. Người trẻ thấy kinh khủng, tự nhiên tinh thần ta lên hết. Mình gặp một người mà sau khi gặp xong rồi, đúng không, người đó tràn đầy năng lượng là đúng rồi đó, phải làm được điều đó. Các anh chị phải làm sao? Anh chị là leader, người ta không biết, hoặc anh chị đi gặp một đối tác mà đối tác sau gặp xong rồi về phải suy nghĩ lại, cảm thấy trời ơi, gặp ảnh xong về ảnh chia sẻ một cơ hội quá hay mà trước giờ mình không biết. Còn bây giờ mình gặp xong rồi cái quải luôn. Người ta đang có ước mơ, mình nói xong ta bỏ ước mơ, vậy là mình thật ăn cắp ước mơ của người ta. Mình là người ăn cắp. Giao tiếp mình là cho đi hay là mình lấy về là do mình, bất chấp người ta như thế nào. Nhưng mà mình có thể không thay đổi họ được, nhưng mình giúp họ tự thay đổi bản thân. Bằng cách gì? Mình hiểu họ, lắng nghe họ và tràn đầy năng lượng tình yêu thương. Họ nhìn mình thấy họ thấy tình yêu thương. Ở đâu này không có gì mờ ám hết. Anh này anh chỉ giúp mình thôi, anh giúp mình tất cả mọi thứ. Anh phụng sự, anh giúp mình này làm nọ làm kia mà vô tư, không có lấy tiền, tin cậy mình hơn, đúng không? Rồi quý vị nhớ câu này nha. Đừng ai đến với bạn mà ra về không cảm thấy hạnh phúc hơn. Đó là câu nói của mẹ Teresa, rất hay, nổi tiếng trên thế giới, đúng không? Rồi chúng ta mới nói đang bàn về giao tiếp chất lượng, đúng không? Chúng ta đang bàn về chủ đề giao tiếp chất lượng, đúng không? Rồi quý anh chị thấy không nào? Một cái case study mà vừa rồi trong tuần trước tất cả anh chị em đều đã thấy, đúng không? Là trường hợp anh Thiện trao quà yêu thương cho anh Sơn, là mẫu hình giao tiếp xuất phát từ tình yêu thương, đúng không? Chúng ta theo dõi cái buổi chia sẻ của anh Sơn rồi, đúng không? Anh Thiện rõ ràng anh không lấy lợi ích của ảnh, nhưng mà anh lấy lợi ích của anh Sơn để làm cái động lực để đi gặp. Và cuộc giao tiếp đó sao? Kết quả cuối cùng, kết quả ban đầu không thành công. Anh Sơn từ chối. Anh Sơn dựng cái rào cản. Cái rào cản không phải do anh Sơn dựng, mới bởi vì do trước đó đã gặp rất nhiều người rồi. Anh không thỏa mãn được cái khát khao và cái nỗi đau của anh. Nhưng mà anh Thiện là người bạn, nhưng mà chia sẻ anh cũng không tin. Nhưng mà anh Thiện vì cái tâm của anh đúng rồi, anh Thiện, phải không? Anh Thiện, đúng không? Anh Thiện anh lấy cái hạnh phúc của anh Sơn anh làm điểm xuất phát. Anh Sơn từ chối không quan trọng, lần 1, lần 2, lần 3, đúng không? Anh chia sẻ, anh chạm vào trái tim của anh Sơn. Mặc dù anh Sơn say no, nhưng mà cuối cùng anh Sơn yes. Là tại sao? Là tại vì cái động cơ, cái động lực của anh Thiện là bởi vì đang quan tâm của anh Sơn, lấy cái hạnh phúc, lấy cái sự thay đổi cái sức khỏe của anh Sơn
làm cái động lực anh gặp, đúng không? Anh gặp lần một rồi. Vì lý do đó anh nó có giải pháp, anh có những câu nói rất là thông minh. Cái câu nói nó có từ tại cái tâm mình tốt thì mình có làm được cái đó, đúng không? Lấy hạnh phúc là người thân. Anh Thiện xem anh Sơn giống như người thân, là người bạn, là người ân nhân của mình mà, để làm động lực khi giao tiếp, xây dựng mối quan hệ. Và cuối cùng anh Thiện rất là hạnh phúc bởi vì anh Sơn hạnh phúc. Anh Sơn tìm được giải pháp xong, bây giờ anh Sơn thay đổi, bây giờ anh Sơn tuyệt vời, không phải là một cơ hội nữa, mà anh Sơn đã có một cái giải pháp thay đổi sức khỏe mình tốt hơn, rồi anh Sơn lại chia sẻ lại cho anh Hổ, đúng không nè? Chúng ta thấy tuyệt vời không nè? Quý vị thấy tuyệt vời thì các anh chị gõ số 68 vô đi để 68 để thấy rằng như vậy là chúng ta có một cái điển hình, một cái case study về giao tiếp xuất phát từ tình yêu thương. Quý anh chị cứ gõ 68 vô, đúng không? Vì đó là một cái case study rất là hay, nó xuất phát từ cái tâm tốt. Hôm nay tôi nói rồi, tôi chia sẻ vấn đề giao tiếp ở trên hai góc độ là cái tâm và cái kỹ năng. Bây giờ muốn thành công thì cái tâm trước, và tự động lực mình phải thương người ta, tình yêu thương, lấy hạnh phúc người khác làm hạnh phúc của mình thì mới được. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị. Đó là cái buổi chia sẻ. Tôi thấy cái nội dung chia sẻ của anh Sơn cách đây là tuần trước, không? Dường như tuần trước, rất là hay, đúng không? Và người ta thấy rằng không có người ích kỷ nào là hạnh phúc hết trơn. Cái câu nói này trời kinh thánh luôn đó. Không có người ích kỷ nào là hạnh phúc hết đó. Trên thế gian này không có người nào ích kỷ là hạnh phúc hết đó. Người cho đi, đừng trở thành thông tin người quan trọng, mà mình trở thành phục vụ cho người ta, chứ không phải mình người trung tâm. Không phải người ta phục vụ mình phục vụ người ta, được chưa? Ok, rồi muốn hòa hạnh phúc thì phải quan đến tâm tư tình cảm. Đừng quan tâm mình muốn gì, mà hãy quan tâm người thân đối tác mình nghĩ gì, muốn gì. Các chị ghi câu này đi. Cái gì phải ghi câu này. Tại vì bình thường mình không có nghĩ người khác muốn gì, mình là nghĩ mình muốn gì, rồi bắt đầu mình đặt cái câu hỏi gì đó, mình dẫn dắt người ta để mình muốn, để người ta thỏa mãn cái mình muốn. Sai lầm. Giao tiếp sẽ không dẫn đến xây dựng mối quan hệ tốt, như là Maxwell nói đâu, không cần tốt đâu. Bởi vì ngày nào mình còn quan tâm đến mình muốn gì, còn mình muốn gì đó là mình đặt mục tiêu. Còn khi giao tiếp với người khác mà mình vẫn nghĩ mình muốn gì là thất bại lớn luôn. Vì nó bộc lộ ra mà. Mình muốn gì thì nó bộc lộ ra liền à. Mình muốn cái gì mình mở miệng đặt câu hỏi đó. Còn mình đang nghĩ đến hạnh phúc, cái lợi ích của người kia thì mình đặt câu hỏi khác, đúng không nè? Khác chứ. Rồi còn nữa, đội nhóm của anh chị, ví dụ đi, tôi nói tôi đã từng trải nghiệm cái này rồi, đúng không? Tôi trải nghiệm rồi. Hồi đó tôi xây dựng đội nhóm đông lắm, vài chục đến là trăm, nhưng mà đa số nó bỏ cuộc hết. Tôi cũng lạ tại sao. Mình cũng cái tâm mình tốt hơn, mình có cơ hội để nó mời vô, đâu chừng từng tháng 2 tháng nó bỏ trơn. Tôi mới thấy rằng tôi phát hiện ra lý do là gì. Tôi lại quan tâm đào tạo kỹ năng cho họ, nhưng mà thực sự tôi chưa quan tâm cái cảm xúc của họ, ước muốn của họ, cái nỗi đau của họ, tôi không quan tâm. Nó cái dở của tôi mà, thời đó tôi dở mà tôi phát hiện xong rồi tôi sửa. Sau này khi tuyển dụng tôi không đào tạo kỹ năng, mà tôi đào tạo động lực trước. Tôi nói tại sao bạn nên tham gia, bạn trả lời cho riêng, còn không thì đừng tham gia. Bởi vì nếu bạn không muốn cái điều bạn muốn thì bạn đừng có làm điều đó. Áp làm gì? Cho nên là đối trong gia đình chúng ta cũng hay quên, đúng không? Ta đi ngoài đời xong ta về, ta vẫn chưa quan tâm người thân của mình. Mặc dù người thân mình suốt ngày rất là cực nhọc, nấu cơm nấu nước hay cái gì đó, hay làm cái gì đó, hay là chồng mình làm gì đó. Đại khái tại tôi có người bạn là người chồng ở nhà nấu cơm, người vợ đi làm, người chồng giữ con rồi nấu cơm. Tôi có một bạn vậy đó, còn vợ thì làm công ty nước ngoài đó, đại khái vậy đó. Thành ra người vợ về thì cũng không quan tâm người chồng luôn. Tại vì người vợ về xong bàn bạc xong đi nữa, đi dự hội nghị nữa, và cuối cùng 5-7 năm sau chia tay. Tại vì chúng ta không quan tâm đến nhau, không quan tâm cái cảm xúc, cái biểu hiện người thân mình. Cái này nó cũng có cái tâm lý học thế này nè. Đặc biệt tâm lý của nữ nói rất nhiều, nhưng mà nói là không phải để người vợ nói mà để chồng giải đáp, không phải đâu. Nói để mà nói thôi, nói để có người nghe. Tôi cũng tôi rút kinh nghiệm cái đó đó. Tôi học nhiều rồi, người ta cũng nói câu đó mà tôi quên, đúng không? Phụ nữ nói một ngày gấp 3 lần của nam, mà có khiên từ nói mấy chục lần, mấy trăm lần luôn, nói lại bài.
rồi, đó là quen rồi, đó là tâm lý phụ nữ. Nói để có người nghe chứ không phải nói để giải đáp. Rồi, trong mối quan hệ này thì quý anh chị phải lưu ý trong gia đình. Nếu mà chồng ít khi có chỗ đó, ông chồng nó không bỏ đi chỗ khác rồi, nhưng mà nữ nó nói rồi im lặng nghe thôi. Tại vì phụ nữ cần người nghe chứ không phải cần người giải đáp. Vì giải đáp có rồi, nhưng mà tại không nói ra thôi, đúng không? Các anh chị nào đồng ý thì gõ số 1 giùm tôi đấy. Các anh chị thấy cái đó đồng ý không? Đồng ý gõ số 1. Có đồng ý tôi là bây giờ phụ nữ nói để con người chồng nghe hay người khác nghe, chứ không phải để giải đáp. Mà trong khi mình đi tìm giải đáp, mình đi giải thích càng nói nữa, nó càng xung đột nữa. Im lặng mà nghe, rồi im lặng là nghe là hay nhất. Tôi có người chị cũng giống vậy đó. Ông anh rể tôi hiền lắm, im lặng tôi là suốt 40 năm 50 năm luôn. Bà chị tôi nói bà chị là nóng tính, nó nói ông nghe cười vui hay. Học ông rể cực hay luôn, không hề nói cái gì nha, chửi mắng vậy đó, rồi im rồi nói tại nói để cho mình nghe chứ không phải nói để mình giải đáp. Rồi cái là tôi nói gia đình. Còn nói trong xã hội đội nhóm mình thì sao? Chúng ta có quan tâm cái cảm xúc của cái người đồng hành với mình không? Chúng ta đừng nói họ là thuộc cấp nha. Trong đội nhóm chúng ta đều mỗi người là một doanh nhân, là người cộng tác. Chúng ta trong tư duy mình có xem người cộng tác không? Trong thâm tâm mình có nghĩ cái người mình giới thiệu người đó là người cộng tác với mình không? Hay là cái người cấp dưới để mình ra lệnh? Cái đó cũng quan trọng lắm đó. Nếu năm nay các anh chị thay đổi cái đó, nếu mà có cái đó thì thay đổi đi, đúng không? Bởi vì tất cả chúng ta là người đồng hành cùng cộng tác, hãy giúp đỡ lẫn nhau. Và nếu chúng ta giúp đỡ người ta thành công, giúp đỡ người ta từ biết ít đến biết nhiều, từ chưa biết đến biết, từ nhận thức sai đến nhận thức đúng, từ nản lòng, đúng không? Làm thế nào nản lòng? Tôi trăm mấy chục người nản lòng bỏ trơn bỏ trơn. Tại vì tôi không thể chăm sóc hết được, mà tôi cũng chưa biết chăm sóc đó. Đó là cái vợ của tôi hồi mười mấy năm trước, năm 28, 9, 10, 11, 12, 34 tôi xây dựng đội nhóm nhiều lắm, hàng trăm người đó. Tôi học chuyên gia nước ngoài có, tôi học rất nhiều lớp, có giao tiếp đủ thành phần hết, đến nỗi dạy trẻ em luôn, dạy trẻ em đồ họa đó, thiết kế trên máy tính đó, rồi phụ huynh học sinh đó nhiều lắm. Thì mình thấy rằng mô hình đang quá hay, cuộc sống này nó quá hay đi, người xấu người tốt nó đang xen lẫn nhau. Nhưng mà không vì thế mà mình nản lòng, mà tự nhiên mình thấy cuộc sống mình nó đúng là như vậy. Mà mình phát hiện ra mình dở quá, mình ít quan tâm đến cảm xúc biểu hiện của người thân và đối tác. Đặc biệt ở dưới có người kia hỏi hôm nay có hợp đồng chưa, thầy hỏi cái câu đó dở quá, mà câu đầu tiên mới hỏi tay hôm nay sao, có khỏe hay không, ở người thân gia đình khỏe không, con cái thì sao. Ta phải quan tâm đến cuộc sống gia đình của người ta, chứ không phải cái công việc mà người ta để làm. Đó, cái dở của chúng ta, cái đó hôm nay tôi xin chia sẻ đó, cái đó nỗi lòng, cái trải nghiệm bản thân của tôi thất bại nhiều rồi, thì tôi mới phát hiện ra là mình ít quan tâm đến người thân của mình, cái người đồng hành với mình, họ nghĩ gì, cuộc sống họ ra sao, mà cái đó nó quyết định. Cho nên có nhiều người mới là cái chuyện này. Cái ông kia sáng sớm ông ra, mà vợ nói ra không biết, bực tức quá rồi làm ly cà phê đổ người, tức quá thay đồ xong đi ra làm đại lên, rồi chạy đến công ty vội vàng vì nóng giận mà. Đi xong sực nhớ quên cha cái cặp ở nhà, mà hôm nay là trình bày dự án cho một tập đoàn, chết cha không, là thấy không? Tức quá chửi đổng lên đủ thứ hết, đúng không? Rồi quay lại lấy xong rồi đó, đại khái nó chia chuyền. Như vậy thì chúng ta thấy không, một cái người mà đến công ty hay nơi gặp á, thì nó tùm lum hết. Nhiều khi có người nói chà cái ông này hôm nay ông lên khó, chắc ở nhà mới bị bà vợ gì đó đại khái, ta nói vui vậy, đúng không? Nhưng mà thật sự nó đúng là như vậy. Chúng ta nó có những cái mối quan hệ chằng chịt từ gia đình đến gặp nhau, mà chúng ta chỉ quan tâm đến công việc thôi để cho tốt thôi, mà ta quên mất cái đời sống gia đình của họ đó, có vấn đề hay không. Nếu ta giúp họ giải quyết vấn đề đó thì họ sẽ rất là năng lượng, họ sẽ cùng đồng hành với mình. Xin chia sẻ với anh chị cái điều đó. Như vậy là cảm xúc biểu người thân, đối tác trong suốt ngày, đúng không? Rồi ok. Rồi một câu nói này rất hay: đừng bao giờ cúi đầu bất kỳ ai trừ khi bạn đang giúp đỡ, giúp người đó đứng lên.
Quý anh chị biết người này là ai không ạ? Quý anh chị biết này, gõ cái câu này vô, gõ cái tên của người này vô. Người này cực kỳ nổi tiếng nha, nổi tiếng lắm, nổi tiếng lắm. Mà câu nói này cũng hay đúng không? Câu nói này á, mình sẵn sàng mình cúi đầu xuống để mình giúp đỡ cho cái đồng đội của mình, dưới đồng hành mình, họ thất bại họ đứng dậy, mà mình chỉ làm điều đó thì trường hợp đó thôi, còn lại người khác không đâu. Người này chính là Mike Tyson, là đánh bóng kiếm $1 triệu đó. Anh này bị gục ngã rất nhiều lần và đứng dậy và cuối cùng là vô địch nhiều năm. Rồi một yếu tố nữa, chúng ta muốn thành công hạnh phúc đúng không? Ok, nằm nói rồi không? Trái tim đúng không? Trái tim rồi không? Cho đi phải không? Phụng sự phải không? Ok rồi không? Bây giờ giao tiếp chân thật. Ủa giao tiếp chân thật là sao? Là đôi khi ta ngồi ta giao tiếp, ta nói những điều hay, nhưng mà thật sự ta không có chân thật. Ta nói cái điều đó là để sáo ngữ thôi. Tại vì kỹ năng giao tiếp ta giỏi quá, ta nói nó hay lắm, nhưng mà thực trong thâm tâm ta đó là không có thật, đúng không? Tức là ta không xuất phát từ cái lợi ích của người kia, lợi ích của mình, mà ta khéo léo, đúng không? Cho nên giao tiếp mà không xuất phát từ tình yêu thương là bảo đảm người kia trước hay sau gì cũng biết, có nghĩa là không xây dựng được cái mối quan hệ bền vững. Kể trong gia đình chắc ít phải không? Gia đình mà có cái này rồi trước sau cũng đổ vỡ, còn đối tác cũng vậy thôi. Rồi bây giờ làm sao chúng ta giao tiếp để chất lượng, đúng không? Rồi cái đó là một cái vấn đề tiếp là giao tiếp với tâm thế là người cho đi. Rồi cho đi là sao? Rồi vừa đã tôi chia sẻ, như mẹ Teresa nói đó, bất kỳ ai sau khi gặp mình đều có sự thay đổi. Tôi nói lại, người giáo viên dạy cho sinh viên, học sinh không phải là cung cấp thông tin. Cái đó là cái mô hình của Mỹ tôi học rất là hay. Giáo viên vô lớp không, cho nên nhiều giáo viên khi phỏng vấn trên đài truyền hình hay trên mạng là chúng tôi cố gắng cung cấp nhiều thông tin cho học sinh. Ôi xưa rồi, cái đó sai rồi. Giáo viên không có cung cấp thông tin cho học sinh. Giáo viên tổ chức các hoạt động giúp cho học sinh nó có sự thay đổi, transformation. Nó đang học không có động lực, nó có động lực. Ta gặp mình, ta không có động lực, ta nản lòng, bây giờ ta có động lực. Người ta tự ti mặc cảm, ta nói rằng người ta không có giỏi, ta không có khả năng làm, nhưng mà nghe mình xong ta tự tin ta làm, vậy mới đúng đó. Giao tiếp làm được vậy đó. Người ta đang buồn chán, ta gặp mình ta yêu đời lên. Người ta đang cố chấp, mà ta nói rằng người ta mở rộng open mind ra, ta tiếp nhận. Rồi khó lắm, thay đổi người khác khó lắm quý anh chị. Nhưng mà nếu ta làm được điều đó là không phải ta cung cấp cho người ta đâu, mà bởi vì cái mình tràn đầy năng lượng vô cô Trần Sức vậy đó, tràn đầy năng lượng, mình gặp người càng tràn năng lượng thì mình sẽ tràn đầy năng lượng, đúng không? Mình cho đi, mình tích cực hơn, người ta sẽ tích cực hơn thay thụ động. Ta ngồi vô học ngồi chỗ không nói không gì hết, nhưng mà sau khi gặp mình nói xong rồi, tự nhiên ngày hôm sau vô học đưa tay phát biểu là thay đổi rồi. Như vậy cái dấu hiệu mà cho biết là giao tiếp thành công là ta giúp cho người ta thay đổi, transformation, chứ không phải ta có nhiều kiến thức đâu. Có nhiều kiến thức cũng vậy học một đống đi rồi cuối cùng không làm gì hết. Thụ động vẫn thụ động, buồn chán vẫn buồn chán, tự ti vẫn tự ti, nản lòng vẫn nản lòng. Còn học xong rồi mơ ước nhiều hơn, hành động nhiều hơn, vậy là mình thành công giao tiếp rồi đó. Thấy không? Rồi tôi sẽ có kể một cái câu chuyện mà trong sách giáo khoa tiểu học năm 1972. Tôi học giáo dục trước năm 75 đúng không? Sách tiểu học mà tôi nói được hồi đó tôi học học tiếng Pháp, tôi không biết tiếng Việt. Về Việt Nam bắt đầu tôi mới học tiếng Việt. Tôi lớp 6 lớp 7 bỏ luôn, học lớp 8 là bỏ luôn, chắc luôn 2 lớp luôn. Rồi chạy giặc mà vô lớp 8 cái tôi không biết viết văn, tôi viết đúng 6 chữ tôi chấm, đúng 6 chữ chấm. Cái tôi vậy đó, ông thầy lấy cái bài văn hay quá, bài văn hay nhất lớp, hỏi sao ngắn nhất, chết bộ mình thấy làm lạ quá, rồi sao bài văn hay nhất, nhưng mà thực ra không biết ý gì mà đi viết cả, viết đâu 7-8 chữ chấm, vô nên chữ chấm đó, quý vị thấy không? Nhưng mà tại sao mà tôi thuyết trình rất là giỏi lớp 9? Bởi vì tuần nào tôi cũng được cô giáo đưa lên trường thuyết. Ví dụ như Nguyễn Khuyến, Trần Đại Sương tôi thuộc hết trăm bài thơ, rồi tôi lên tôi thuyết trình nào với một cô bạn nữ là hoa khôi của trường. Cái cặp đó là đi thuyết trình là ta sợ tràn toàn trường luôn. Từ nên tôi giỏi thuyết trình luôn, tôi giỏi từ lớp 9. Là tại tiếng Việt tôi không biết, mà cái giao tôi đọc
tôi có sách đọc, thời đó đâu có internet đâu, chỉ có sách thôi, đọc ngấu nghiến đọc rồi lên trình bày thôi, không cần biết trình bày thất bại không, cứ lên nói riết, nói mấy trăm lần luôn, cho đến nỗi sau này tôi sẽ chia sẻ quý vị ngày 24, đúng không? Lực hấp dẫn tôi sẽ kể một cái câu chuyện thành công tôi năm 1975. Tại sao? Rất kinh khủng. Câu chuyện này như sau. Cái chuyện này tôi không có hình ảnh xưa, tôi lấy hình ảnh cái ông già này. Cái ông già này ổng là triệu phú, đúng không? Ông mới nhờ cái cô giúp việc rót trà, đúng không? Thì cô giúp việc rót trà sơ ý làm đổ trà lên cái áo rất là tốt của ổng, đồ rất là đẹp đẽ. Cô này đó. Nhưng mà cái câu chuyện này nó trong sách tiểu học đó mà, tôi đọc mà tôi nhớ luôn á, 50 năm mà tôi vẫn nhớ. Ông này ông nói cái gì? Đối với người bình thường thì sao mày vô ý với vậy, mày làm bước cái áo tao nè, đúng không? Vân vân. Nhưng mà ông này hỏi gì? Ông hỏi là tai con có bị bỏng không? Trời ơi, cái câu chuyện nó ngắn dễ sợ luôn á, mà đọc xong rồi tự nhiên cái con người mình nó bừng tỉnh lên. Trời, cái tấm lòng yêu thương nó kinh khủng, đúng không? Nó làm đổ cái áo quý của ông, nhưng mà ông không quan tâm cái áo quý của ông, nhưng ông quan tâm cái tai cái này có bị bỏng không. Trời ơi, cái này đối nhân xử thế kinh khủng không? Giao tiếp không? Quá tốt. Cái bậc vĩ nhân bây giờ đi tìm người như này cũng hơi khó đó nha, khó đó. Tôi cũng nghĩ như vậy đó. Nền giáo dục mình dường như chưa có đào tạo mà đề cao lòng nhân ái, dường như chưa. Rồi Ziglar, mấy lần trước tôi cũng đã trích Ziglar rồi. Ziglar tôi rất thích đọc. Ziglar là một không phải là một diễn giả đâu. Ziglar này là một doanh nhân, nhà đạo, động lực và chuyên bán hàng. Ông này viết cuốn bán hàng của ông hay lắm. Bạn sẽ nhận tất cả những gì muốn trong cuộc sống nếu bạn giúp đỡ những người khác đạt thứ họ muốn, đúng không? Đúng hồi nãy rồi. Bây giờ mình muốn đội nhóm mình phát triển, bạn muốn rằng 5 năm nữa bạn lên chức chủ tịch, vậy giải pháp của bạn là gì? Giải pháp của bạn là giúp đội nhóm bạn nó cũng sẽ phát triển như vậy đó, thì bạn sẽ đạt cái đó, đúng không? Tôi nói đúng hay sai à? Tôi xin chia sẻ đúng hay sai à? Đúng không? Cho nên bạn phải giúp đỡ, bạn muốn hạnh phúc phải giúp đỡ cái hạnh phúc, bạn muốn thành công giúp đỡ hay không, bạn muốn bằng nhiều tiền, bạn giúp đỡ cái đồng đội của bạn thu nhập cao lên đi thì bạn có nhiều tiền. Đó là kỹ năng giao tiếp đỉnh cao. Zig Ziglar nói câu này cực kỳ hay luôn, đúng không? Rồi một yếu tố nữa trong 2022 này, chúng ta muốn thành công và hạnh phúc, 4 cái hồi nãy đó anh chị nào đều nói là tôi đó, thì các anh chị phải trở thành người đáng tin và thân thiện. Người đáng tin là sao? Người ta càng tin bạn thì bạn càng hạnh phúc, người ta càng ít tin bạn thì bạn sẽ bất hạnh. Tại sao? Lúc khó khăn họ không đi gặp bạn hỏi, mà hỏi người khác. Còn khi bạn tự ái, tao là trên mày mà không hỏi tao mới đi hỏi bên đội nhóm bên kia, đúng không? Bạn là người bất hạnh, tại vì tao không tin bạn. Còn tao tin bạn á, khi ta gặp khó khăn ta sẽ gặp bạn, ta xin ý kiến. Bạn hãy làm sao muốn trở thành người hạnh phúc, hãy trở thành người đáng tin và thân thiện. Rồi cũng Ziglar nữa. Ziglar có nói câu rất là hay luôn, đúng không? Nếu mọi người thích bạn, họ sẽ lắng nghe bạn, nhưng nếu họ tin tưởng bạn, họ sẽ kinh doanh với bạn. Rồi câu này hay lắm các anh chị. Ông này là doanh nhân toàn cầu, nhà đào tạo là tầm cỡ thế giới, đúng không? Một trong những người là triệu phú, rất là nhiều tiền và rất là ảnh hưởng trên thế giới đối với doanh nhân. Doanh nhân Việt Nam hầu như là nhiều người để biết ông này cả, đúng không? Đúng rồi. Nếu họ tin mình thì họ mới hợp tác. Cho nên mình đáng tin là sao? Mình đáng tin trong nhà. Không có điều gì tệ hại bằng người chồng hay người vợ nói rằng em không tin anh. Chết rồi, cái đó kinh khủng lắm. Con không tin cha. Chết rồi, cái câu đó là coi như thua luôn. Tôi không có tin bạn. Trời ơi, cái câu đó là coi như khủng hoảng luôn. Và điều sẽ hạnh phúc nói rằng con rất tin tưởng vào bố, tôi rất tin tưởng vào anh. Trời ơi, cái câu đó nó xin lỗi, nó đáng hàng triệu nữa. Bởi vì người ta tin mình thì người ta sẽ không hợp tác với mình. Mình nói cái gì ta cũng nghe, mà ta không cần giải thích, ta không cần mình giải thích, mình nói nên làm cái này là ta làm liền. Cho nên là chúng ta muốn thành công hút, chúng ta phải làm sao người ta tin mình, còn thân thiện nữa, đúng không? Bây giờ có những câu hỏi sau đây để chúng ta tự test mình, đúng không? Điều bạn hứa bạn có làm không? Bạn muốn người ta tin mình thì bạn phải giữ lời hứa, còn không thì thôi.
Bạn có đúng giờ không? Trời ơi, bạn hẹn là bạn nói tôi có một người, tôi nhờ anh đến trợ giúp chia sẻ vì tôi không đủ năng lực chia sẻ. Bạn hẹn 8 giờ, người kia hẹn 8 giờ, bạn đến 9 giờ ông kia cho khách đó đi bỏ về. Tôi không tin anh nữa, đúng không? Mình là một người không có sự làm cho người ta tin tưởng. Rồi vợ con chồng có tin bạn không? Bạn bè có tin bạn không? Đội nhóm có tin bạn không? Đây là những câu hỏi mà bạn nên ghi nhớ, ghi lại để mình test, mình kiểm tra thường xuyên coi có hay không, đúng không? Còn nữa, có khó khăn họ xin trợ giúp từ ai? Có từ mình không? Hay là đi gặp người khác, sai lai khác, hỏi người khác mà không hỏi mình? Mà không hỏi mình tức là không tin mình. Có nhiều vấn đề nó tế nhị lắm, đúng không? Người ta không thể nói công khai, mà ta gặp riêng á, quán cà phê mà quán cà phê cũng không nói nữa. Lúc đầu vui có cái gì họ bắt đầu tiết lộ từ cái hoàn cảnh của họ, họ nói ra mà họ không dám nói. Mà đến lúc mà họ nói cái điều thầm kín ra đó, tức là họ tin mình ghê lắm. Họ nói điều thầm kín của họ, tôi đã từng cái đó rồi. Có người nói cái điều thầm kín của họ mà mình nói vỡ lẽ ra, trời ơi, mấy lâu nay mình không hiểu họ cho tại sao đó vậy. Mình không có lời giải đáp. Hôm nay họ thấy, họ tin mình rồi, họ mới nói em vậy đó, rồi mình bắt đó mới hiểu. Mà khi mà hai người hiểu nhau rồi, trời ơi, kinh khủng lắm. Từ đó ra đi là gắn bó bắt đầu phát triển. Lúc đó khó khăn thì họ nói liền, họ không chờ hồi xưa họ giữ trong lòng. Còn vì họ tin mình, họ sẽ nói hết tất cả những điều mà thay vì họ không dám nói. Rồi bây giờ về kinh doanh á, người ta có cái câu này rất hay: khách hàng tin ai khi mua hàng. Đây là thống kê nha, tôi chỉ chia sẻ với anh chị một cái thống kê. Tôi thiết kế slide này cho một người bạn họ chuyên viết sách, họ đào tạo viết sách đó. Cái người telesale là ta không tin nhất. Khỏi đừng gọi tao không tin, đúng không? Mà cái người tin nhiều nhất kế tiếp là bác sĩ đó, nha sĩ đó, và cuối cùng là người tin nhất là tác giả viết cuốn sách đó. Thống kê của nước ngoài nha, chứ không phải Việt Nam. Rồi bây giờ giao tiếp giỏi chúng ta cần có 3 cái từ sau đây. Anh chị biết từ gì không? Tôi biết rồi, có không? Mới đi gặp xong mà nói ôi này tôi biết rồi, có không? Đó. Rồi tại sao tôi biết rồi? Tôi biết rồi có nghĩa là tôi không cần muốn trình bày nữa, tôi không cần nghe lại, đúng không? Nếu mà mình á, mà người khác gì chia sẻ mình nói tôi biết rồi là người kia hiểu rồi đó, thôi vậy khỏi trình bày nữa, đúng không? Mà tai hại. Cho nên là trong giao tiếp mình đừng nói tôi biết rồi, mình phải có tư duy như sau: bất kỳ người nào mình gặp đều có cái hay để học. Mà câu hỏi mình phải đặt ra là gì? Có cái gì mà người này biết mà mình không biết không? Câu đó quan trọng đó, mình phải đặt trong đầu liền. Có cái gì cái người này biết mà mình không biết không? Đừng nói người ta là nhỏ tuổi hơn mình mà người ta biết kém hơn mình, chưa chắc nha. Trải nghiệm cuộc đời tôi thấy rồi, mỗi người mình gặp là một kho báu mà mình khám phá, thấy không? Bất kỳ người nào đi qua mình cái là mình học người đó một cái, chọc một cái đã, đó là người khôn ngoan, đúng rồi. Có một anh chị nói rất hay: tôi biết rồi là tôi chết rồi. Tôi biết rồi là tôi chết rồi. Cảm ơn, tuyệt, quá tuyệt, đúng không? Rồi tôi biết rồi là tôi chết rồi. Rồi cảm ơn các quý anh chị tương tác. Rồi tôi biết rồi, câu này xưa rồi. Từ 2020 trở đi thay câu biết rồi bằng cái gì? Now tôi chưa biết. Hãy nói rằng tell me more. Nếu mình gặp đó là mình biết rồi đó, nhưng mà mình vẫn nói anh cho tôi biết thêm đi, tôi cũng chưa, tôi là lắm tôi cũng chưa biết gì hết đó. Rồi ơi, cái câu này hay lắm anh chị ơi. Mà mấy anh chị nói câu này á, thì người ta sẽ hứng thú, ta nói cho anh chị nghe. Mà ta nói, mà tôi nói thiệt với anh chị nha, tôi đã chịu trận tôi ngồi nghe từ 9 giờ đêm cho đến 1 giờ khuya mà không cho về, vì cái tội tôi ngồi nghe đó. Bắt đầu người ta kể từ 9 giờ đến đổi vô về nhà là 2 giờ sáng. Tôi với vợ tôi là coi như ngồi chịu trận luôn. Kể đằng đông tây mà tôi hỏi biết không biết, rồi nói nữa, trời riết tôi sợ quá, thôi mình xin phép đi về, bởi vì mình nói mình không biết và giờ mình ngồi nghe người ta tâm sự mà không phải một lần đâu nha, cứ từng 2 buổi vậy. Trời ơi thôi thua luôn, bắt đầu sợ quá phải sắp xếp thời gian lại. Nói hôm nay 10 giờ đêm phải về bởi vì có chuyện hẹn, chứ thôi rồi nó nói hoài luôn. Có đó nha anh chị. Tôi nói rồi hồi nãy tôi có nói rồi,
Bây giờ để mình giao tiếp thành công á, bây giờ hỏi số 4 đúng rồi, số 3 đúng, cái nào đúng á? Ai cũng đúng hết. Cho nên trong giao tiếp mà mình nói mình đúng, mình nói người kia sai là sai lầm lớn luôn, là chấm dứt giao tiếp luôn. Tại vì giống như con voi vậy đó, người mù hỏi con voi ra sao, người kia rờ ngay cái dòi nó mềm, người kia rờ ngay cái chân như cái cột đình. Tại vì mỗi người ở góc độ khác nhau, ai cũng đúng hết trơn, mà đúng sai trong giao tiếp mà nói đúng sai là chết rồi. Rồi hỏi số mấy? Hỏi số mấy? Số 9 đúng không? Đúng. Số 6 đúng không? Đúng. Vậy thì góc nào cũng đúng hết. Trong giao tiếp đừng nói đúng sai. Trời ơi, trong giao tiếp mà nói đúng sai là chấm dứt rồi, đúng không? Rồi, rất cảm ơn anh chị đã có nói rồi. Rồi, không có đúng không có sai, là bởi vì người nào cũng đúng hết. Tại vì người ta đúng, mình nói rằng cái này cơ hội, người kia nó không cơ hội, đúng luôn. Tại vì họ không thấy được cơ hội thì họ nói không cơ hội, còn mình thấy được cơ hội thì mình thấy có cơ hội. Ai cũng đúng mà. Vậy mình làm sao người ta thấy được cơ hội? Cái đó là cái tài của mình. Như vậy mình phải có cái tư duy là đứng vào lập trường của người khác, được chưa? Cho nên là tôn trọng sự khác biệt. Ai cũng có khác biệt đó á. Thế mình nói sao mày làm không giống ai vậy? Mình có nói câu này không? Các anh chị có từng nói sao mày làm không giống ai vậy? Sao con làm không giống ai vậy? Mình nói ủa sao kỳ ta? Sao đó? Tại sao tôi phải giống người ta? Thượng đế tạo mình có sự khác biệt, không giống ai. Mỗi người phải tôn trọng sự khác biệt đó. Tự nhiên mình nói sao làm cho không ai vậy? Không giống ai vậy? Bây giờ muốn thành công phải tạo sự khác biệt, differentially. Thằng khác nó cũng bán yến xào, mình cũng bán yến xào giống y chang, nó bán đốt được. Thằng khác bán sữa da ô, mình bán lây da ô, làm sao bán được? Mình phải có cái gì khác biệt, đúng không? Tôi cam kết, đúng không? Nếu tôi xây căn nhà này, nếu gì đó tôi bồi thường gấp 3 lần, trời ơi mình khai thác ok liền, gì nữa khác biệt. Thằng khác không dám làm, mình dám làm, đúng không nè? Rồi cái câu chuyện voi lạc đà và rắn là nó cũng nói đến cái chuyện này, đúng không? Rồi cái voi đó đồ vú mọc trên lưng, nó chửi con lạc đà đồ có 2 cái vú mọc trên lưng. Rồi thằng này tức quá, đúng không? Tao vú mọc trên lưng còn hơn mày cái đồ chim mọc trên mặt. Thế là gặp nhau đâu có chịu ai đâu. Cuối cùng đi gặp rắn, thấy không? Gặp rắn nó lại cười nhạo mình, voi tức quá. Ai cũng thể cười tao được, trừ cái đồ mặt mọc trên chim của mày. Thế là sao? Mỗi người nó đều khác nhau hết, nhưng không có tôn trọng. Câu chuyện này nó tự nó rút kinh nghiệm ra là gì? Ai cũng có cái khác biệt hết. Con rắn nó có cái hay của con rắn, con lạc đà có hay lạc đà, không thể nói là phải giống nhau được. Phải giống nhau thế giới này nó thành thế giới nữa. Rồi cho nên giao tiếp thân thiện là phải làm sao? Đừng tranh cãi, hãy cười nhiều hơn, hãy lễ độ tất cả mọi người, ngay cả người vô lễ với mình. Trời, câu này khó lắm đó quý chị ơi. Lịch sự đối tất cả mọi người, nhưng mà ngay cả thằng nó chửi mình luôn. Ủa làm được không? Tôi đã bị cái đó rồi đó. Có người chửi tôi đó mà tôi im, tôi bỏ đi. Sao này nó nói tao chửi mày, tôi khích mày đó, để coi mày làm sao, đúng không? Tại nó biết mình khích mình lên, mình nóng lên mình sẽ làm bậy. Mà làm bậy thì nó có cớ, bởi vì nó muốn hạ bệ mình, nó thà không được. Nó lên nó mét hiệu trưởng, thằng cha này dạy dở lắm, đừng cho chả dạy, đúng không? Hiệu trưởng biết quá mà, nhưng mà nó không có lý do nào hết. Vô hội đồng khoa học nó chê đề tài mình, mà đề tài 4 tiến sĩ đều nói tốt hết, có mình nó chê mình thôi. Đâu có sao đâu, đúng không? Rồi chiến thắng hay nhất là bằng nụ cười nhé. Cái nói nhỏ mà khó làm lắm đó, nhưng mà nếu làm được là quý anh chị sẽ có một năm cực kỳ tuyệt vời 2022 này. Rồi cuối cùng giao tiếp phải lắng nghe. Hôm nay nó hơi dài quá ha, đúng không? Dài quá rồi. Nhưng mà vẫn còn 177 anh chị theo dõi, là rất cảm ơn quý chị theo dõi. Mà bị tôi chia sẻ nó không có nhiều, nó chỉ 2 đề tài thôi, nhưng mà nó có rất nhiều vấn đề tôi muốn chia sẻ để chúng ta cùng nghiên cứu, để 2022 này mình sẽ có sự đột phá. Bây giờ giao tiếp thì phải lắng nghe. Mà lắng nghe là sao? Nó có một câu rất hay là great leader are great listener. Một người lãnh đạo vĩ đại là người lắng nghe rất là tốt, đúng không? Bây giờ tại sao phải lắng nghe nè? Vấn đề là tại sao lắng nghe? Vì giao tiếp là truyền thông, chuyển thông điệp từ người của mình đến người nhận. Nhưng mà thực sự trong lúc nói ta là không nghe. Lắng nghe đây chi? Để biết lòng người mà ý ta. Câu này vô cùng. Biết lòng người mà ý ta. Mà lo nói không, mình không quan tâm đến người ta gì hiểu gì. Nhưng mà nếu mình lắng nghe
Hai người không lắng nghe là bà cãi nhau chắc chắn luôn. Là để mà nói chung là để cả hai cùng tốt đẹp. Mà lắng nghe nó có nhiều cấp độ lắm. Lắng nghe phớt lờ, lắng nghe giả vờ, lắng nghe chọn lọc, lắng nghe chăm chú, và cao nhất là lắng nghe đồng cảm. Đúng không? Rồi, cho nên là tôi đi nhanh chút xíu nha. Rồi, một người kết nối giỏi sẽ có hai cái tai mà một cái miệng, đúng hay sai? Ai có đúng không à? Mà hai cái tai một cái miệng, cho nên sử dụng cái nào? Xin hỏi quý anh chị nè, anh chị trả lời tôi coi, trong giao tiếp bây giờ dùng cái nào? Chị chat giùm đi để thôi buồn ngủ nha, tôi sợ là anh chị buồn ngủ á. Dùng hai cái tay hay là dùng cái miệng? Rồi, có người sử dụng tay, rồi hai tay, rồi hai cái tay, rồi rất cảm ơn quý anh chị. Rồi trả lời là gì? Dùng cả hai. Trời ơi, nói mà chỉ cái tay không sao mà được, giao tiếp phải nói chứ. Nhưng đâu cái bẫy, đúng không? Tôi nêu cái này là cái bẫy. Cái chuyện nó dùng hai lỗ tai rồi còn cái miệng để làm gì? Vậy thôi thường nói cho cái miệng làm gì? Cho cái miệng để nói. Nhưng ta đang đề cập cái gì? Hai cái tai. Chỉ có nghĩa là sao? Một người nói hay không bằng là người nghe giỏi. Vậy câu hỏi đặt ra là gì? Người nghe giỏi là người gì? Người nghe giỏi tiếng Anh nó gọi là active listening, là người lắng nghe tích cực. Nó không gọi là người lắng nghe giỏi, mà người lắng nghe tích cực hay là tiêu cực. Mà active là tích cực. Mà tích cực là cái gì? Tích cực là lắng nghe bằng tai, mắt và con tim. Chúng ta thấy không? Hay không à? Bây giờ nói lại nha, giao tiếp thành công thì phải lắng nghe tích cực. Mà lắng nghe tích cực là sao? Con mắt thì nhìn vô người ta nói mắt nhìn gì nè, chưa? Cái lỗ tai á, có nghe hay không? Nghe, dùng chữ nghe nè, nó nháy nháy nha, nghe nha. Rồi cái con tim mình nè, có vận động hay không? Bây giờ ta đi vào từng cào phần nè. Lắng nghe bằng mắt là thế nào? Là duy trì mắt nè, thể hiện sự đồng tình, đúng không? Mình nhìn ra, mình nhìn vô, ta thấy mình nhìn mình, ta nói tiếp. Còn ta thấy mình nhìn cái khác, nó im lặng luôn, nó không thèm nói nữa. Đang bàn chuyện làm ăn nhau, tự nhiên mình thờ ơ, mình nói xong lâu lâu liếc cái đồng hồ, chết mồ rồi, thua rồi. Ánh mắt nhìn thẳng vào người nói đó, lịch sự, ánh mắt thể sự quan tâm nha. Rồi ánh mắt thể khích lệ, duy trì câu chuyện giao tiếp. Cái con mắt này nói nhiều lắm đó. Bởi ta nói khi hai mắt nhìn nhau và trào máu họng. Bởi vì nó không nói gì cả, nhưng mà nhìn nhau không là thấy tích rồi. Mà nhìn nhau không rất vui rồi. Hai người để ý nhau, chứ nhìn nhau thôi tự nhiên hiểu. Chưa nói câu nào hết mà hiểu còn hơn nói nữa, đúng không nào? Rồi bây giờ lắng nghe bằng tai là cái gì? Tôi đi nhanh chút nha, hết thời giờ rồi. Thì sự quan tâm thực sự cái nội dung. Mình lắng nghe bằng lỗ tai, tức là mình lắng nghe là nói cái gì mình thấy hay đó, mình lắng nghe. Mà giả sử cái điều đó nó không phải là cái sở trường mình, mình vẫn lén để mình biết coi người này muốn gì, đúng không? Cái mục đích mình lắng nghe là muốn biết lòng người mà ý ta, mà muốn biết thực sự họ nói đường nhưng họ hiểu này là trong lòng họ khác. Họ tuy miệng họ nói gì nhưng mà trong lòng họ nghĩ cái khác. Tại họ nghĩ cái đó họ mới nói cái câu này, nhưng mà mình dựa vào cái câu nói mình phán đoán là sai rồi. Nhưng mình phát hiện nói rồi té ra anh nói vậy, nhưng mà thực ra trong lòng anh đang nghĩ cái kia kìa, mà tại nhờ lắng nghe nha. Rồi thu thập nhiều thông tin hữu ích, đúng không? Đúng rồi. Hai lỗ tai nghe cho nhiều chút, tiếc là lỗ tai tôi bị hơi lãng, cho nên mỗi lần tôi nói chuyện tôi đưa lỗ tai rồi. Cái mọi người nói cha này nói chuyện hay đưa cái mặt vô rồi, nhưng mà họ không hiểu là tôi bị lãng tai. Tôi bị lãng tai nên tôi hay đưa cái lỗ tai vậy nè. Con mắt tôi không nhìn ta mà cái đưa tôi lỗ tai vô nhìn ta, là tại vì tôi bị lãng tai. Nó khổ vậy, nói không trả lời được, không giải đáp được cho người ta, nhưng mà cái nỗi khổ đó không ai biết được, đúng không? Rồi học tập tốt hơn, thông tin hữu ích hơn, rồi thông tin hiểu hết không? Đúng rồi, ok. Còn lắng nghe bằng con tim là cái gì ta? Mất cái tim ra sao? Không, lắng nghe bằng con tim là gì? Lắng nghe bằng tâm thế tràn đầy tình yêu thương, hiểu để giúp đỡ. Không phải nghe nói ui sai rồi, cái đó không phải lắng nghe bằng con tim. Anh nói cái đó sai rồi, cái đó không phải lắng nghe bằng con tim. Mình nói cái đó để gì? Nói đó để chứng minh mình đúng. Chết rồi. Lắng nghe để hiểu cảm xúc của người nói. Thực ra nói vậy mà không phải vậy, mà nó tệ hơn vậy nữa. Là nói vậy mà không phải vậy, mà nó tốt hơn vậy nữa. Là tại sao? Là nhờ mình bằng cái con tim. Khéo đó mình biết cái cảm xúc người này, cái động cơ bên trong, cái nỗi đau, cái nhu cầu thực sự là bên trong kia.
Còn cái điều nói ra là không phải, nói ra chỉ là không đúng, họ che giấu, đúng không? Một người mà thiếu cái gì đó hay lấy khác bù, đúng không? Họ không có nội lực thì họ lại chứng minh rằng họ có nội lực, họ nói họ hay lắm, nhưng mà thực sự bên trong họ không có. Đó là cái tâm lý học mà tao nói bên trong nó thiếu, nó bộc lộ ra cái bên ngoài, đúng không? Cho nên bằng cái con tim á, bởi vì cái người mà là lắng nghe mà gọi là đỉnh cao á, là sư tổ á, họ nghe họ nói xong họ phán đoán liền. Tôi xin tiết lộ một cái là tôi rất là bất ngờ. Đó là năm mà 2000 lẻ mấy đó, ông sếp tôi là trưởng khoa làm luận văn tiến sĩ, nhưng mà người hướng dẫn là ở Hà Nội. Ông này là em của Nguyễn Xuân Vinh, là người vẽ đường bay Apollo á. Thì tôi mới vừa ra Hà Nội lần thứ nhất, thì tôi ghé nhà ông liền, mới 15 phút thôi, nói chuyện xong rồi. Ông không nói chuyện với ông sếp tôi, ông quay qua nói nè: con người anh rất là thật thà, gặp cái kẻ lưu manh, đúng không, là anh chết, anh sẽ mất tiền. Anh nói nè, trời hay ghê quá mà. Mình chỉ ngồi, mình chỉ nói có vài câu thôi, ông gặp mình á, mà ông 70 mấy tuổi rồi, ông nói con người anh á là rất là thật thà. Tôi nhìn anh thật thà, người tốt thì không nói, nhưng mà anh gặp kẻ xấu là anh cả tin liền. Trời, quá đúng luôn, vì tôi mới bị lừa đảo, tôi bị lừa đảo nhiều lắm, tôi cả tin, kể cả trong tình cảm lẫn tiền bạc lẫn tài chính, tôi dễ cả tin, tại mình quá thật thà. Ông đó ông nhận xét hay ghê gớm, mà gặp có 15 phút thôi là tôi nể ông đó nhất, vì ông lớn tôi thêm mấy chục tuổi mà. Rồi câu này của Stephen Covey rất là hay: hầu hết mọi người lắng nghe không phải để thấu cảm, để hiểu, mà lắng nghe để trả lời các bạn ngồi. Đúng hay sai? Mình ngồi nghe ta nói xong cái mình trả lời liền. Còn nếu mình lắng nghe mà thấu cảm, tôi dùng cái thấu cảm để hiểu, có nghĩa là mình nghe nói xong rồi mình không trả lời, mình ngồi suy nghĩ này nó nói gì, ý gì ta, cái động cơ bên trong đó là gì, nó khó khăn gì, cái đó là tràn đầy tình yêu thương mới nghĩ như vậy. Covey này là tác giả viết cuốn rất hay, 7 thói quen thành đạt á, thói quen thứ 8 á. Ông này ông đã mất rồi, mà ông để lại một cái di sản rất là hay. Câu nói này hay lắm quý anh chị: hầu hết mọi người lắng nghe không phải để thấu cảm, để hiểu, mà để lắng nghe để phản hồi, để trả lời. Cho nên hầu hết mọi người thất bại trong giao tiếp, bởi vì không có tràn đầy tình yêu thương và không ai nghe để thấu hiểu, để giúp đỡ người khác. Rồi, giao tiếp là với cái tâm cho đi, đúng không? Rồi tôi đi nhanh chút nha. Rồi, lắng nghe giỏi còn phải gì? Thỉnh thoảng có một người nói là slide lắng nghe bằng hai tay bằng hai tay là cái nào ta? Bằng hai tay, tôi quay lại chút xíu nha. Bằng hai tay là cái nào ha? Có gì mình coi sau nhá. Rồi, ok, không sao. Rồi, tôi chụp nó sẽ gửi lên cho cô Trần Thị Hương nha. Rồi, rất cảm ơn Nguyễn Đình Tân đó. Rồi, tai mắt tim nhìn rồi. Bây giờ thỉnh thoảng ta nghe xong rồi, ta nghe hai tay rồi mà cứ ngồi như pho tượng nha, chết mà nói chuyện nó chán rồi, nó không nói nữa. Gật đầu, mình tán thưởng nó nói tiếp, mình tán thưởng nói tiếp. Nó nhiều khi nói 3 tiếng hồ chặt cha luôn cũng chịu, nhưng mà mình gật đầu bằng ngôn ngữ cơ thể, mình không nói gì hết, mình gật đầu là người kia khuyến khích người kia nói hơn. Nếu mà người đó là chuyên gia, họ người có rất kiến thức hay, mình học hỏi được rất nhiều, mình muốn họ nói cho mình kinh nghiệm nhiều thì mình gật đầu. Chứ bây giờ mình im lặng hoài, họ chẳng biết mình có muốn nói nữa hay không, đúng không? Rồi, còn nữa, giờ tôi hỏi với anh chị nha, anh chị có nghe câu này không? Im lặng là vàng, đúng không? Đúng hay sai anh chị comment cho tôi chữ D nếu anh chị nói đúng, nếu anh chị nói sai, anh chị comment giùm tôi đúng hay sai. Có nghĩa là trong giao tiếp im lặng là tốt nhất, đúng không? Rồi, rất cảm ơn, rất nhiều người comment là D, đúng không? Rồi, rất cảm ơn. Rồi, người ta nói là nói càng ít thì nghe càng nhiều. Ok, đúng luôn. Rồi, nói là gieo, nghe là giặt. Đúng luôn, chính xác luôn, đúng không? Nhưng giao tiếp giỏi là gì nè? Trời ơi, ngồi hoài nói im lặng từ đầu đến cuối, im lặng hoàn toàn luôn, không nói gì hết từ đầu luôn 3 tiếng hồ ngồi nói giao tiếp mà ông kia nói hoài, ông
nói hoài là thua rồi. Mà chúng ta nói sao? Giao tiếp là gì? Giao tiếp là gì? Truyền xong thì sao? Phản hồi về, đúng không? Nãy mình nói rồi mà, nói bằng tay và miệng mà. Sẽ là nhàm chán nếu là giao tiếp một chiều. Đúng rồi Khai? Đúng rồi Khai, đã gặp chưa? Ngồi nói chuyện mà cứ để hồi mình nói hoài á, mà không để cho người ta nói á, mình nói hồi cái người ta chán rồi, ta nghĩ người ta nói ôi tôi bận quá thôi đi là ta chán rồi. Tại vì có một thằng chịu à, không để ta đó. Cho nên là thỉnh thoảng đặt câu hỏi. Rồi chưa? Cho nên hai tay và một miệng. Miệng để làm gì? Miệng để truyền thông và đặt câu hỏi. Đặt câu hỏi quan trọng lắm. Mình xác định muốn hỏi gì mình phải biết là mình hỏi tại sao mình hỏi. Mình chọn cái từ hỏi, rồi mình chọn cái ngôn ngữ hỏi, rồi mình đặt thành câu hỏi. Rồi này nó cả có cuốn sách luôn nha. Nó có một cuốn sách nói luôn nha. Hôm nay tôi đi lướt rồi, nguyên cuốn sách là tôi có một slide rồi thôi đó. Rồi kiểm tra bằng cách tự hỏi mình. Bây giờ mình đi gặp người đó mình sẽ hỏi câu gì? Mình chuẩn bị câu hỏi rồi. Mấy phóng viên truyền hình nó đạo diễn làm hết câu hỏi, làm sẵn hết trơn á. Nó không phải là câu hỏi ngẫu nhiên đâu nha. Rồi bây giờ nghệ thuật đặt câu hỏi nè, đúng không? Hỏi phải có chất lượng nữa. Ý hỏi phải rõ ràng, ngắn gọn. Đừng có hỏi nhiều câu, hỏi một câu thôi. Hỏi lần 3 câu luôn rồi phu luôn, nó không biết trả lời câu nào luôn. Nó trả lời bảo đảm thiếu, nó cũng đâu nhớ đâu. Một câu thôi, từ ngữ phù hợp. Bây giờ thời gian nó không có nhiều, tôi sẽ lướt nhanh thôi, đúng không? Câu hỏi phù hợp chủ đề đang đề cập. Chúng ta đã gặp cái này chưa? Chúng ta đã gặp cái này chưa? Bây giờ mình đi gặp đối tác, mình biết là mình sẽ chia sẻ, mình hỏi họ hoàn cảnh đâu rồi, mình biết họ sẽ nói gì đó. Bây giờ mình sẽ đặt câu hỏi gì? Cách trả lời hay nhất, thông minh nhất, khôn ngoan nhất là bằng một câu hỏi. Tôi nói lại cái này không? Và bí quyết nha, mà tôi đã làm rồi nha. Câu trả lời hay nhất khi người ta hỏi mình là một câu hỏi. Mình hỏi, có người nói thế này, ta nói là ôi tôi nói cái này là có phải là lừa đảo không? Ta hỏi mình như vậy, đúng không? Mình vội vàng mình giải đáp. Tôi sẽ trả lời bằng cách này nè: tại sao anh nghĩ rằng nó là lừa đảo? Trời ơi, câu đó là trả bóng ngược lại, đúng không? Họ hỏi mình cái mình trả lời họ, cái họ khựng lại liền. Họ nghĩ mình trả lời nhưng mình không trả lời, mình lại hỏi họ lại câu. Đó, đỉnh cao của đối thoại giao tiếp là trả lời bằng một câu hỏi. Các bạn sẽ đọc cái cuốn của tôi giới thiệu là của Brian Tracy, của Maxwell. Bạn thấy là đỉnh cao của giao tiếp của họ ghê lắm, bởi vì họ là những diễn giả lừng danh thế giới, triệu phú. Rồi đặt câu hỏi chất lượng sẽ tạo nên mối quan hệ chất lượng, đúng hay sai? Mình đặt câu hỏi mà chất lượng á, mình sẽ tạo nên mối quan hệ chất lượng, đúng không? Mình đặt câu hỏi hay quá đi, câu hỏi đi vào lòng người, thì tự nhiên người ta muốn kết bạn với mình, người ta muốn đồng hành với mình, đúng không? Rồi câu hỏi chất lượng là gì? Giúp tập trung suy nghĩ, giúp tạo được quan điểm chung, đúng không? Xây dựng củng cố quan hệ, so dịu ngoại mâu thuẫn. Rồi bây giờ một số câu hỏi nên tránh nè. Mình lo nói không mà không lo đặt câu hỏi. Mình hạ người ta xuống, mình muốn nâng cao mình lên. Mình hỏi để khai thác, điều khiển đối tác, chứ không phải là đi giúp đỡ người ta để phát triển. Mình không có lắng nghe câu trả lời, rồi câu hỏi mình không phù hợp nữa. Cái bạn này bạn trẻ mình hỏi khác, cái người lớn tuổi mình hỏi khác, cái người này có trình độ văn hóa nó hơi thấp mình hỏi khác, cái người này là một người có trình độ văn hóa cao, đúng không? Là bác sĩ, mình sẽ hỏi khác, chứ mình hỏi giống nhau sao được, đúng không nào? Rồi để ra kết quả mình đừng có phán xét, đừng có chê bai nha. Rồi cái này dở nhất, cái này là Đắc Nhân Tâm đã nói rồi, tôi lướt qua luôn, rồi chưa? Donald Trump có một câu rất hay. Tại vì trong giao tiếp mình hay đặt cái tôi mình lên cao, đó là thất bại, cuối cùng không kết nối được. Cho nên Donald Trump nói chỉ cho tôi thấy một người có cái tôi quá lớn, tôi sẽ chỉ cho bạn là một người thất bại. Rồi Donald Trump là một người tôi rất ngưỡng mộ từ lúc ông chưa làm tổng thống kìa. Rồi bây giờ vận dụng Đăng Tâm cái phần cuối là chúng ta chốt. Bây giờ ngoài những cái vấn đề tôi xin chia sẻ với anh chị rồi, để chúng ta thành công hạnh phúc trong 2022, thì chúng ta nên vận dụng các nguyên tắc Đăng Tâm như sau, đúng không? Một, chúng ta không nói những gì mình biết, mà mình nói những điều người ta muốn nghe. Rồi câu này quan trọng nha. Mình đi thao bất tiện mà nói sản phẩm mình hay quá, cái gì cũng hay quá, cái gì cũng hay quá, tao không nghe đâu.
Mình nói cái gì mà ta muốn nghe, trời, muốn vậy phải lắng nghe. Trong quá trình giao tiếp mình phải lắng nghe người ta, cái điều gì người ta muốn nghe, mình nói cái điều người ta muốn nghe chứ không phải mình nói cái điều gì mình biết. Trời ơi, cái câu này quan trọng lắm. Đây là đắc nhân tâm, thành công. Cái thứ hai là gì? Thật lòng mình phải thấy họ quan trọng. Mình nói họ, mình chê bai họ, ôi anh dở quá, anh không biết gì hết trơn á, chăm sóc sức khỏe tôi nè, tôi rành lắm nè, tôi 10 năm đâu nè, anh thấy không? Mình nói là họ không quan trọng hả? Rồi vậy họ không cần nghe. Anh quan trọng thì anh nói đi, nhưng mình phải làm sao họ quan trọng. Bởi cái này thì tôi thấy anh Sơn vừa rồi chia sẻ rất là hay, đúng không? Anh Sơn có kinh nghiệm về vấn đề là bán thịt heo thịt bò vậy, trời ơi, cái đó hay lắm đó. Anh Sơn là coi như là thuộc là đỉnh cao á, giao tiếp đỉnh cao, đúng không? Bán hàng của đỉnh cao, trao quà rất là đỉnh cao, đúng không? Rồi vận dụng cái gì nữa? Khen ngợi, ngưỡng mộ. Chưa nói gì hết trơn. Trời ơi, hôm nay khen cái gì? Khen có nhiều lắm. Một là vật lý. Tôi nói xin lỗi các anh chị nha, hồi đó tôi làm bảo hiểm, tôi gặp một cái bà, tôi không biết bà khen gì, bị bà mập quá, chẳng lẽ nói bà xinh đẹp, trời, bà chửi mình chết. Bà béo phì nó, bà đâu có xinh đẹp. Nhưng mà bà có con chó, tôi trời ơi, con chó đẹp quá, chắc con chó này mắc tiền lắm. Trời ơi, thế là 2 tiếng hồ ngồi chịu trận nghe chó. Từ đầu chó tôi ăn thì sao, chó tôi sao, nói cuối cùng ok. Sau khi nói chó xong rồi, anh cái phần của anh tôi thấy hay quá, lúc này mình bắt đầu mình nói. Còn nãy mình ngồi nghe không, mình ngồi nghe là nói về chó, tại mình khen con chó mà, có đâu phải là khen cổ đâu. Nhưng mà cổ rất là tự hào con chó, trời, con chó nó mua bánh 9 triệu đó, thấy không? Có nghĩa là tôi ứng dụng trong cái lượt tăng tâm để trong tôi đi bán hàng. Tôi không nói về cái chuyện tôi, mà tôi khen ta trước, tôi coi có cái gì hay tôi khen xong đây chi, để họ bắt đầu bộc lộ là mình biết bà này quan tâm cái gì, từ đó mình mới tính giải pháp mình sẽ nói câu gì. Đó là nghệ thuật tôi học từ các tập đoàn. Rồi còn nữa, cái tên quan trọng lắm mà tôi hơi dở, lâu quên tên, cho nên tôi hay gặp giờ sau này tôi chụp ảnh luôn, tôi quen cái chụp ảnh luôn, cái tôi ghi luôn người này tên gì luôn, tại vì sau đó tháng sau tôi quên mất tên nữa cái đó tại tôi dở cái đó. Rồi cuối cùng cái này cũng rất là hay, xin chia sẻ với anh chị trong một cái tài liệu đào tạo networking. Cái nghề của chúng ta là nghề networking, đúng hay sai? Đúng không? Nghề chúng ta hiện nay là kinh doanh MLM, là nghề networking, là kết nối, đúng không? Rồi networking thì bây giờ nó có gì? Nó có cái câu bí mật này nè. Người ta gặp đầu tiên mình đúng không? Người ta đánh giá mình liền. Có 7 giây 7 giây đầu tiên là người ta đánh giá, là ta quyết định là có hợp tác với này không. 7 giây đầu tiên. Các chị không tin thì thôi, cái chuyện đó là chuyện là tôi tích tài liệu nước ngoài mà ta đào tạo rất là chuyên nghiệp. 7 giây đầu tiên là ta nhìn mình không là ta quyết định trong 90% là có nên ngồi nghe này nó tiếp hay không. Đó là vấn đề gì? Thấy ghê không? Chú ý nha, nếu mà kia nha, sự thật ai đó chỉ mất 7 giây quyết định là không liên quan đến ta nữa. Đáng sợ không? Sao mà ghê gớm như vậy, chưa nói gì trơn mà gặp mình Có đây. Mà thực ra mình cũng vậy. Mình cũng nhìn người ta trong vòng 7 giây rồi, mà trong lòng mình đã nghĩ là có nên gặp cha này nữa không, gặp cô này nữa hay không. Đây, tại vì bạn chỉ có duy nhất một cơ hội để gây ấn tượng thôi, được gọi là impress. Gây ấn tượng. Vậy làm thế nào? Đó là việc ăn mặc nè, chú ý ăn mặc nha. Mình đi gặp người ta, bây giờ hỏi người ta, hỏi là 2 người này mình đến hợp tác như nào? Gặp ông bác sĩ này hay gặp cái ông này xăm này nè, mình nói thử đi, mình nói thật lòng mình đi. Rồi bây giờ 2 người này thì mình quyết định làm ăn cái doanh nhân nào? Có người nói nè, nhưng mà tôi không thích trang trọng, tôi thích mặc đồ bụi vậy đó, mặc đồ quần jean với lỗ vậy đó, được không? Tôi thích để cái đầu vậy, được không? Chẳng ai thích cả. Nhưng mà anh đi gặp người ta đó là anh phải thác. Bởi vì cái tiếp là gì? Thứ nhất là ăn mặc bên ngoài, đúng không? Cái đó ta thống kê trên thế giới nha, chứ không phải người ta tự nói ra đâu nha, ta thống kê hàng ngàn người rồi Bây giờ gặp một người, cái gương mặt này mình thích nói chuyện người nào? Trời ơi, mặt đưa đám với mặt tươi cười, mình thích nói chuyện người nào? Câu giải đáp các anh chị đã có rồi. Ánh mắt nữa, đúng không? Rồi ánh mắt nữa. Rồi vẻ ngoài. Thấy anh này lịch sự quá không? Đúng chưa? Quá lịch sự. Hồi xưa tôi cũng vậy, tôi gặp một cái giám đốc vùng cấp cao bên bảo hiểm trời, tôi gặp mà thấy mê quá, quá hay luôn. Mà sau này tôi thấy tôi cũng lên được tới đó trước đó luôn. Mà thời đó tôi thấy ngưỡng mộ này lắm, quá lịch sự luôn.
vô gặp liền, bắt tay liền, mặt vết rất là mời ngồi đàng hoàng nói chuyện rồi. Anh có thể xếp ngày mai gặp tôi được hay không? Có rất đề hay, rất bằng màng, rất là ấy. Trời, rất chuyên nghiệp. Hồi xưa tôi đã bị cái đó rồi và tôi thấy đúng thế luôn. Rồi từ nay trở đi, trước khi đi gặp ai hãy lên gương nhìn coi mình sao cái đã. Này nữ thì có rồi, nam ít có. Nam trước khi đi ra ngoài, nữ trước khi ra ngoài đương nhiên là thiệt rồi, ít khi có cái vụ mà bê bối về ăn mặc, nhưng mà nam thì có đấy, đúng không? Rồi chúng ta coi thử này nè, đó, chúng ta thấy không? Rồi không nên và nên nói chuyện người ta mà sọt túi quần, không có đâu, không có được đâu nha. Rồi cái nào nên là không nên. Nói chuyện để hai tay trên bàn vậy nè là không được. Ta giáo dục cho nhân viên các tập đoàn nó vậy đó, giáo dục từ cách cầm điện thoại cho đến thắt cà vạt, nó đào tạo hết á, chuyên nghiệp. Rồi bây giờ làm sao xây dựng mối quan hệ chất lượng á. Rồi bây giờ tôi kết thúc bằng có mấy sao thầy. Thứ nhất, giao tiếp để làm gì? Để xây dựng mối quan hệ. Vậy thì mình xây dựng mối quan hệ với ai đây? 4 người sau đây. 1, mình chỉ nên kết giao với người biết trân trọng mình thôi, bởi vì họ sẽ an ủi giúp đỡ mình trong lúc mình khó khăn gục ngã. Chắc chắn cuộc sống mình sẽ gặp, đúng không? Rồi cái thứ hai, loại người nào mà mình nên kết giao là mình kết giao người có năng lực tích cực, energy. Năng lượng là ngân lượng. Người không có năng lượng phải năng lượng như cô Trần Xuân vậy đó. Năng lượng như vậy á, thì sẽ có nhiều tiền. Mà năng lượng như vậy sẽ gặp người có năng lượng như vậy. Còn người buồn hiểu không hiu sẽ gặp người buồn hiểu không hiu. Chắc chắn. Chơi bạn nhậu chắc chắn giỏi nhậu, chứ nó dạy mình nhậu giỏi hơn thôi chứ đâu có. Nhưng mà chơi người biết kinh doanh, mình giỏi kinh doanh. Rồi loại người thứ hai là thứ ba là nào? Kết giao người dẫn dắt bạn. Người ta có nói hay, để thành công phải tìm gì? Tìm thầy, đúng không? Chọn thầy, chọn gì nữa? Chọn vợ, chọn thầy là người dẫn dắt mình á. Rồi kết giao ai nữa? Kết giao người chịu phê bình mình. Mình hay dị ứng người phê bình mình, phải không? Không, họ phê bình mình mà xây dựng, khác cái người phê bình mà chỉ trích, khác nhau xa lắm. Cái cách nói, cái câu nói, cái thái độ nói là biết người này đang chỉ trích mình vì động cơ xấu hay là thực sự thương mình biết liền. Rồi ha, 4 loại người này nha, nhớ nha. Rồi nhưng tránh không nên hợp tác. Vẫn giao tiếp nhưng không hợp tác, bởi vì gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Không tin thì các anh chị kết bạn với người chơi game đi sẽ biết, sẽ mê game lắm, chắc chắn rồi. Rồi không hợp tác người có tham vọng riêng quá lớn, bởi vì họ không thấy sự hy sinh của người khác mà chỉ quan tâm đến kết quả, cái được mất của mình, đúng không? Mình đã nói cái đó rồi. Mình là người phụng sự nhưng mà nó không phụng sự, mà nó vô đội nhóm mình nó phá tánh cái nhóm mình luôn. Cái tư duy nó làm đội ngũ mình xào xáo hết. Mình có những người đó trong đội nhóm mình là cái đội nhóm mình tiêu luôn, doanh nghiệp mình cũng tiêu luôn nữa. Mình không hợp tác với người không có tinh thần sứ mệnh, tức là cái người chỉ lấy tiền làm mục đích là thua rồi. Cuộc đời này chỉ có tiền thì không có được. Người ta đôi khi người ta đi làm không phải vì tiền, vì cái khác nữa. Không hợp tác với người không có tình người là đúng luôn rồi, khỏi nói gì nữa. Người không có tình người đâu có quan tâm với nhau đâu, rồi đúng không? Rồi tiếp tục. Người thứ tư là gì? Không hợp tác người tiêu cực, vì họ sẽ làm tiêu hao năng lượng của mình. Không hợp tác người không có nguyên tắc sống, đúng không? Không hợp tác người không có lòng biết ơn. Người không có lòng biết ơn. Rồi cuối cùng là thua, đội nhóm mình tiêu theo. Mà cái văn hóa đội nhóm mình là phải biết ơn. Trong cuộc đời này phải biết ơn. Đầu tiên sáng thức dậy phải biết ơn, cảm ơn Thượng Đế đặt cho con còn thở. Thì có người nằm ngủ xong lên đường luôn. Trong năm qua, 2 năm qua mình có trên 35.000 người đã ngủ luôn, không bao giờ thức dậy. Cho nên phải biết ơn, đúng không? Rồi khi gặp mà người mà mình yêu thương á, dành ai đi, đừng có để trễ. Đúng không? Gặp cái người mà mình bạn thật sự yêu thương á thì dành ngay đi, đừng có để trễ. Gặp cái người mà mình có thể tin tưởng được, đúng không? Giữ quan hệ liền, đừng có chờ. Rồi gặp cái người đó từng giúp đỡ mình thì phải tỏ thái độ cảm kích đi, vì người đó đã giúp mình thay đổi cuộc đời. Khó lắm, không phải lúc nào mình gặp người này đâu. Rồi bây giờ chúng ta tóm tắt lướt nhanh, đúng không? Tóm tắt là gì? Giao tiếp, cộng tác là một kỹ năng của thế kỷ 21 có thể rèn luyện được, chứ không phải là tự nhiên có đâu.
Thứ hai, giao tiếp thì phải yêu thương, cho đi và chân thật. Giao tiếp phải trở thành người đáng tin, tôn trọng khác biệt và thân thiện, mỉm cười, đúng không? Giao tiếp phải lắng nghe tích cực, phải tạo ấn tượng đầu tiên, đúng không nào? Rồi, giao tiếp phải đắc nhân tâm, không phán xét chê bai, nói những điều người khác muốn nghe, thật lòng làm theo quan trọng, thành thật khen ngợi và ngưỡng mộ, đúng không? Rồi, tất cả những điều hồi nãy giờ tôi chia sẻ, xin lỗi quý vị đã trễ quá, thấy không? 9:30 10 giờ mà tới 10 rưỡi, nhưng mà vẫn còn có 161 người. Xin lỗi một lần nữa, xin lỗi quý anh chị. Rồi, quý anh chị có thể comment vào ô chat, đúng không? Đúng không? Những cái phát hiện mới, những cái gì mình cảm thấy mới đó, có thể mình biết 10 rồi, tự nhiên hôm nay phát hiện thêm một cái đó thì quý anh chị có thể comment vô ô chat Rồi. Một lần nữa cảm ơn MC, ban tổ chức, cảm ơn mọi người tới giờ phút này vẫn còn ngồi nghe, cho nên là khích lệ tôi. Xin lỗi đã làm quá trễ. Xin chúc mọi người buổi tối là rất là tràn ngủ, có nhiều giấc mộng đẹp. Xin chúc mọi người năm mới này ha. Vâng ạ, thầy thưa thầy là có dài một chút nhưng mà thật sự là vô cùng là bổ ích ạ, và nhiều cái mà chúng ta còn chưa được để ý, hoặc chúng ta còn chưa có tiếp thu được, hoặc chúng ta cũng chưa có bao giờ gặp những cái tình huống như vậy. Cho nên mà cô bác anh chị ạ, thì để như cái buổi học ngày hôm nay sẽ giúp chúng ta thay đổi một cách giao tiếp từ trong nhà với cha mẹ, vợ con, người thân, rồi ra ngoài xã hội, ra thế giới một cách tự tin hơn, với cái lòng tràn đầy yêu thương, chân thật, lòng phụng sự, lắng nghe, khen ngợi, ngưỡng mộ, ngôn ngữ hình thể, rồi trang phục, ánh mắt này thì nói lên cái điều mà người giao tiếp người ta muốn nghe, và đặc biệt là phải nhớ tên người giao tiếp. Những cái đó là thầy nói là một trong những kiến thức là vô cùng là bổ ích. Một lần nữa thì thời lượng của chúng ta hôm nay đã là muộn quá rồi, thì là rất là cảm ơn thầy Quang. Một lần nữa là cảm ơn cô bác anh chị, chúng ta đã ở lại và lắng nghe, tiếp thu những cái kiến thức thật là bổ ích. Chúc cô bác anh chị chúng ta thật là ngủ ngon. Cảm ơn bạn đã xem video Nghệ thuật giao tiếp để thành công của tôi. Hy vọng bạn đã có giây phút thư giãn và bổ ích sau khi xem video của tôi. Bạn hãy like video và chia sẻ để nhiều người biết đến video giá trị này nhé. Bạn hãy bấm đăng ký kênh và nhấn vào hình quả chuông để nhận video giá trị và bổ ích tiếp theo của kênh Quang Nguyễn trên N nhé. Cảm ơn bạn rất nhiều. Chúc bạn vạn điều tốt lành.